Mấy người cũng đã quen đường, bèn xách theo đồ đi thẳng đến tòa nhà văn phòng của khoa. Kết quả, thầy lại đến trước cả bọn họ. Thật ra, vị trí của cố vấn viên trong trường đại học không cao. Công việc cơ bản cũng giống như bảo mẫu của sinh viên, xử lý các công việc lặt vặt cho sinh viên, nhưng không phụ trách công tác giảng dạy. Sinh viên năm nhất mới vào trường, đối với cố vấn viên vẫn còn rất dè dặt. Nhưng đến năm 2, dần dần cũng không còn sợ cố vấn viên nữa, cách cư xử cũng rất thoải mái. Vì vậy, khi biết tin những sinh viên mà mình từng dẫn dắt đến thăm, trong lòng ông cũng rất vui. Gặp lại Vương Mông, Trương Dịch lịch phép chào, lâu rồi không gặp thầy ạ, trông thầy trẻ hơn xưa đấy. Vương Mông cũng đâu đã già, mới ngoài 30. Thầy Trương Dịch, Lý Hàn Đông, ông cười rạng rỡ. Đến rồi à, mau vào nhà đi. Ông vội vàng mời mọi người vào. Trương Dịch cùng mọi người đặt quà lên bàn trà, hắn cười nói, thầy, em có chút đặc sản quê, mong thầy đừng chê. Ấy, khách sáo làm gì, mọi người cứ cầm về đi. Đến là tốt rồi, quà cáp làm gì cho tốn kém. Vương Mông xua tay. Cũng chẳng đáng là bao, đã cất công mang đến, thầy xin nhận. Trương Dịch cười nói. Vương Mông đành bất đắc dĩ cười, rót nước pha trà, mấy cậu biết tin lễ kỷ niệm trường thế nào vậy? Lễ kỷ niệm 100 năm thành lập trường thường được thông báo đến cựu sinh viên qua nhiều cách. Nhưng chỉ những ai thực sự xuất sắc mới được đích thân nhà trường gửi lời mời. Còn đa số, thông tin liên lạc để lại sau khi tốt nghiệp đều thay đổi nên chẳng mấy ai biết. Đó là lý do Vương Mông thắc mắc. Ông vừa nói vừa đun nước. Lý Hàn Đông nhanh tay đỡ lấy ấm, để em. Hoàng Gia Hạo đáp, hầy, lễ kỷ niệm trường mình, quên sao được. Lâm Đống khinh khỉnh, giả tạo. Đã ra trường rồi, còn giả vờ gì nữa. Hắn thẳng thắn, thực ra là tụi em biết qua Hồ Thành. Hắn lập nhóm kéo hết cựu sinh viên vào rồi thông báo. À mà hắn còn bảo mình là cựu sinh viên ưu tú, được mời về trường diễn thuyết. Thật không thầy? Cả đám nhìn Vương Mông, trong lòng vẫn còn nghi ngờ. Hồ Thành thì ưu tú chỗ nào? Chỉ vì nhà hắn giờ giàu có, cái tên suốt ngày chỉ biết gái gú, phá thai lại được vinh danh là cựu sinh viên tiêu biểu, lên lớp dạy dỗ đám đàn em ư. Nghe Lâm Đống hỏi, Vương Mông chỉ cười bất lực. Cũng bởi vì thế đấy, trường đại học là tháp ngà, so với xã hội thì trong sạch hơn, nhưng ít nhiều cũng bị ảnh hưởng bởi các vấn nạn ngoài kia. Nói cho cùng, nó cũng cần tồn tại và phát triển. Nghe tin trường kỷ niệm 100 năm, Hồ Thành đã tự tìm đến khoa, ngỏ ý tài trợ 2 triệu tậu thiết bị dạy học. Đổi lại, hắn muốn được lên phát biểu đôi lời. Cả đám nghe mà chạnh lòng. Đại học Bách khoa Thiên Hải tuy không phải trường danh tiếng nhưng là nơi chứa đựng biết bao kỷ niệm của họ. Giờ đây, chứng kiến cảnh tượng này, ai nấy đều cảm thấy xót xa. Chỉ mình Trương Dịch là bình thản. Hắn đã quá hiểu sức mạnh của đồng tiền, nên chuyện này với hắn không có gì là bất hợp lý, thậm chí là điều tất yếu trong xã hội. Chuyện thường thôi, không chỉ trường mình đâu, các trường lớn khác cũng vậy. Ví dụ như Đại học Hải Phong, chỉ cần bỏ ra vài chục triệu là có thể mua được cái danh hiệu giáo sư danh dự. Ngay cả những trường hàng đầu thế giới, chỉ cần chịu chi là con cái có thể ung dung nhập học. Nói trắng ra, tiền là thứ vạn năng mà. Vương Mông nhìn Trương Dịch, gật đầu cười. Quả đúng là lời của em đấy. Hồi đó trong đám, chỉ mình em là chín chắn nhất, nhìn nhận vấn đề thấu đáo nhất. Lâm Đống thở dài, nhưng cứ nghĩ đến cảnh tên đó đứng trước toàn trường thao thao bất tuyệt là em thấy khó chịu. Khóe môi Vương Mông hiện lên nụ cười khó hiểu. Ai bảo cậu ta được phát biểu trước toàn trường thế? Lâm Đống cùng mấy người khác ngẩn người, không phải vừa nãy thầy nói, nhận của cậu ta 200 vạn tiền tài trợ, cho cậu ta lên phát biểu sao? Vương Mông ha ha cười lớn, lắc đầu đáp, nghe cho kỹ, thầy nói là lễ kỷ niệm của viện mình, chứ có phải toàn trường đâu. Mấy người Lâm Đống lúc này mới nhận ra. Lễ kỷ niệm của viện với lễ kỷ niệm cấp trường, hoàn toàn không cùng đẳng cấp. Lễ kỷ niệm của trường là toàn thể thầy cô và học sinh đều phải tham gia, nhất là lễ kỷ niệm 100 năm như thế này, ý nghĩa cực kỳ trọng đại. Bất kỳ ai xuất hiện trong buổi lễ đều sẽ được ghi vào lịch sử nhà trường. Nhưng lễ kỷ niệm của viện thì đẳng cấp hoàn toàn khác. Phần lớn đều là mấy cựu sinh viên tụ tập trong hội trường, sau đó thông báo cho các sinh viên khóa dưới, năm 2 trở lên muốn đến hay không thì tùy, sinh viên năm nhất thường sẽ bị điểm danh. Nói trắng ra, chỉ là một hội nghị nhỏ trong nội bộ viện. Lý Hàn Đông vỗ đùi, mình đã bảo mà. Loại người như Hồ Thành mà cũng có thể lên sân khấu cấp trường, đúng là gặp quỷ, vậy mà hắn ta còn khoác lác ghê thế. Lâm Đống và Hoàng Gia Hào cũng thở phào nhẹ nhõm. May quá, ít ra niềm tin cuối cùng của mình dành cho trường vẫn còn. Trương Dịch lại mỉm cười lắc đầu, chưa chắc, thật ra, Hồ Thành chỉ là chưa chi đủ tiền thôi. Nếu hắn ta chịu chi nhiều hơn, cho dù là chỗ ngồi cạnh hiệu trưởng hắn ta cũng có thể ngồi lên được. Thật là phũ phàng quá, Lâm Đống cười khổ nói. Trương Dịch nhớn mày,
Nếu không thì cậu nghĩ tại sao trong số những cựu sinh viên xuất sắc lại có những doanh nhân đó? Năng lực lớn nhất của bọn họ chính là kiếm tiền. Cho nên, có tiền bản thân nó đã là một năng lực xuất sắc rồi. Cả đám đều rất tâm đắc với lời nói của Trương Dịch, im lặng gật đầu. Lúc này, nước cũng đã sôi. Vương Mông cẩn thận lấy một ít trà từ trong hộp trà của mình ra bỏ vào. Nhìn thấy dáng vẻ cẩn thận của ông, Hoàng Gia Hào tò mò hỏi, thầy Vương, đây là trà gì vậy ạ? Vương Mông mỉm cười đáp, đây là trà đại hồng bào bạn tôi mang từ Vũ Di Sơn về cho tôi đấy. Một lạng trà đã hơn 1000 tệ rồi. Hoàng Gia Hào cười hì hì nói, vậy thì em phải uống thêm 2 chén nữa. Đúng rồi, cho thêm chút mật ong vào trà, tốt cho sức khỏe lắm ạ. Nói xong, cậu ta liền lấy lọ mật ong mình mua ra. Lâm Đống cũng lấy bộ ấm trà bằng sứ xanh mình mua ra. Thầy Vương, bộ ấm trà này là do bạn em tự tay làm đấy ạ. Thầy thử dùng xem. Vương Mông cười nói, được, các em còn nhớ thầy thích uống trà là tốt rồi. Lý Hàn Đông mua một chiếc cà vạt, liền nói, mọi người đều mang quà liên quan đến trà, nên em đổi sang thứ khác. Không phải ngày nào thầy cũng phải mặc vest sao, cà vạt của em rất hợp với thầy đấy. Trương Dịch cũng lấy món quà của mình ra, đẩy đến trước mặt Vương Mông, mỉm cười nói, em mang trà đến ạ. Bạn em nhờ người ta hái trực tiếp từ vườn trà ở quê lên, chắc là ngon lắm, thầy nếm thử xem. Mấy món quà được đặt cạnh nhau, hộp giấy của Trương Dịch trông rất bình thường. Vương Mông cũng không để ý lắm, chỉ mỉm cười hiền hậu với mọi người. Ha ha, mọi người có lòng là thầy vui rồi, thầy cảm ơn các em. Người Hoa không có thói quen mở quà ngay trước mặt người tặng, nên ông liền để sang một bên, định bụng lúc nào rảnh sẽ xem sau. Hoàng Gia Hào là người hay nói, vừa nghe Trương Dịch nói mang trà đến, liền kêu lên, trùng hợp vậy sao? 3 người mang quà thành một bộ luôn rồi, nhưng mà trà đại hồng bào của thầy Vương đã được lấy ra rồi, trà của Trương Dịch là loại gì thế? Trương Dịch ngồi trên ghế sofa, vừa nhận lấy chén trà đại hồng bào từ tay Lý Hàn Đông. Nghe Hoàng Gia Hào hỏi, cậu mỉm cười, vừa uống trà vừa đáp, mình cũng không rõ nữa, hay là chúng ta thử một chút nhé. Hoàng Gia Hạo vừa đề xuất, những người khác đều nhìn hắn ta. Hắn ta lập tức rụt cổ lại, có vấn đề gì không? Không có gì. Trương Dịch mỉm cười lắc đầu. Nhưng Lý Hàn Đông lại nói, dù sao mọi người cũng tặng đồ cho thầy Vương, không bằng thử xem sao, vừa khéo chúng ta cũng được vinh dự lây. Hắn ta nói xong liền uống cạn một nửa nước trà đại hồng bào trong cốc. Quả nhiên vị hơi đắng khi vào miệng nhưng khi nhấm nháp kỹ một chút lại có một vị ngọt ngào lan tỏa mãi trong miệng. Vương Mông cũng gật đầu, vậy chúng ta thử xem. Lâm Đông đi mở bộ ấm trà của mình ra, dùng nước sôi rửa sạch từng món một. Trương Dịch lấy hộp trà được đựng trong hộp gỗ từ trong hộp giấy ra. Ồ, Vương Mông nhìn thấy hộp gỗ màu đỏ, mắt lộ vẻ hơi kinh ngạc, bao bì đẹp quá. Trương Dịch mỉm cười, đều là trà tự hái, bao bì cũng tùy tiện một chút. Trên thực tế, chỉ riêng cái hộp này giá trị đã lên đến mấy chục nghìn. Trương Dịch lười nhắc đến, bởi vì trong mắt hắn, nó thực sự không đáng giá bao nhiêu tiền. Nhưng khi hắn mở hộp ra, để lộ lá trà bên trong, một mùi hương trà thoang thoảng lập tức tỏa ra, khiến tất cả mọi người đều cảm thấy tinh thần sảng khoái. Đây là trà gì mà thơm thế? Hoàng Gia Hạo tò mò hỏi. Đúng vậy, mùi thơm nồng quá. Lâm Đông và Lý Hàn Đông cũng tò mò hỏi. Nhưng họ không hiểu về trà nên không nhận ra được điều gì. Chỉ có đồng tử của Vương Mông đột nhiên co lại. Hắn ta là một người sành trà, khi ngửi thấy mùi hương đó, lập tức nhận ra loại trà này chắc chắn không tầm thường. Ngay cả loại đại hồng bào mà hắn ta yêu thích nhất, so với hộp trà nhỏ này cũng chênh lệch quá xa. Đây là trà gì? Vương Mông cẩn thận nhặt một lá trà, đưa lên mũi ngửi. Là Long Tỉnh. Trương Dịch mỉm cười. Long Tỉnh? Không thể nào. Vương Mông cau mày, nghĩ mãi không hiểu, ông ta không phải chưa từng uống Long Tỉnh. Loại cao cấp, loại bình thường, ông ta đều biết rất rõ mùi vị, nhưng chưa bao giờ thấy loại trà này. Mùi hương thơm ngát như vậy, ngay cả khi chưa được pha bằng nước sôi cũng đã khiến người ta say mê. Năm ngoái, Trương Dịch tùy tiện nói. Lý Hàn Đông và mấy người khác cũng không hiểu ý của hắn nhưng vẫn giả vờ hiểu lắm, gật đầu sâu sắc. Chỉ có Vương Mông là hơi ngồi không yên. Long Tỉnh năm ngoái, loại tốt hơn một chút cũng phải mấy nghìn đồng một lạng. Nhưng hộp trà Trương Dịch mang đến này ít nhất cũng phải mấy chục nghìn đồng một lạng, thậm chí còn cao hơn. Lâm Đông đã đun sôi nước, cười đưa tay ra lấy trà, nào, chúng ta nếm thử xem mùi vị của trà này thế nào. Đừng động, vuốt của hắn ta còn chưa đưa tới, Vương Mông đột nhiên lớn tiếng quát ngăn lại. Lâm Đông và mấy người khác đều giật mình, đầy vẻ khó hiểu nhìn Vương Mông. Lúc này Vương Mông cũng nhận ra mình thất lễ rồi nhưng không có cách nào, trà Trương Dịch mang đến thực sự là phẩm cấp quá cao. Ngay cả ông ta cũng chưa từng uống loại trà ngon như vậy. Vì vậy, ông ta không nỡ để Lâm Đông, một người không dành về trà pha. Ông ta cười ha ha nói,
Hay là để tôi làm? Lâm Đông đành ỉu xìu thu tay về, rồi nhìn Vương Mông lấy nhíp, cẩn thận thả từng lá vào. Đợi nước trà ngấm ra, mùi hương thấm vào tâm can theo hơi nước lan tỏa khắp phòng. Thơm quá, Trương Dịch, đây là trà gì? Lần sau tôi đến Tây Hồ cũng mua 2 cân về uống. Hoàng Gia Hạo tò mò hỏi. Trương Dịch cười nhạt, tôi đã nói rồi, long tỉnh mà. Chỉ là thứ này sản lượng ít, thường chỉ dùng để tặng người, bên ngoài không mua được. À, còn có loại trà không mua được sao? Xem ra cũng chỉ là sản phẩm của xưởng nhỏ thôi. Hoàng Gia Hạo bưng cốc trà, vẻ mặt tiếc nuối. Tôi thấy nếu quảng bá tốt, chắc sẽ trở thành một thương hiệu rất được ưa chuộng. Vương Mông đưa cốc trà lên môi, nhấm nháp, nước trà vừa vào miệng, ông ta cảm thấy như cả người sắp thăng hoa. Ông ta vô cùng xúc động, suýt chút nữa đã khóc ngay tại chỗ. Đối với một người thích uống trà mà nói, được uống loại trà ngon như vậy thậm chí có thể nói là không uổng phí cuộc đời. Lúc này nghe Trương Dịch nói, ông ta đã mơ hồ đoán ra đây là loại trà gì, không khỏi vô cùng chấn động trong lòng, trân trọng cất cẩn thận những lá trà còn lại. Lúc này nhìn Trương Dịch, ánh mắt ông ta cũng thêm phần cẩn thận dè dặt. Một người có thể tùy tay tặng loại trà này cho người khác, sao có thể là phàm nhân? Ồ, đúng rồi, thầy Vương, tối nay Hồ Thành mời thầy đi ăn phải không? Trương Dịch dựa vào ghế sofa, tùy tiện hỏi. Vương Mông gật đầu, Hồ Thành cũng gọi tôi, các anh đi không? Hoàng Gia Hạo xua tay, không đi, tên đó chắc chắn là muốn tìm cơ hội khoe mẽ. Chúng ta mới không mắc mưu của hắn ta chứ. Vương Mông nghe vậy, nhìn Trương Dịch đầy ẩn ý. Hắn muốn khoe mẽ trước mặt các anh, có vẻ hơi khó khăn đấy. Trương Dịch cười nhạt, chủ yếu là không hợp nhau. Nếu đi, tôi sợ mình đập vỡ đầu hắn ta mất. Lý Hàn Đông trêu chọc, đến lúc đó còn phải mua cho hắn ta một cái mũ bảo hiểm nữa, ha ha. Cậu đừng có mua búa nhé. Mấy người cười ha ha. Vương Mông khuyên, dù trước đây các cậu và Hồ Thành có mâu thuẫn gì nhưng bây giờ mọi người đều tốt nghiệp nhiều năm rồi. Có thể làm bạn học 4 năm cũng là một duyên phận, nếu có thể hóa giải mâu thuẫn, cố gắng đừng để lại mãi. Nếu các cậu thấy không tiện, tôi có thể làm người hòa giải. Trương Dịch lắc đầu, không cần đâu, chúng tôi không phải cùng một loại người, sau này cũng không có ý định chung đụng. Vương Mông nghe xong cũng không nói gì thêm, chỉ nói, nhưng hôm nay đúng là có rất nhiều bạn học về, ít nhất cũng phải gặp họ chứ. Chiều mai tại trung tâm hoạt động của trường sẽ tổ chức lễ kỷ niệm của trường chúng ta, lúc đó vẫn nên đến một chuyến đi. Khi nói chuyện, ánh mắt ông ta chỉ nhìn một mình Trương Dịch. Vương Mông đã nhận ra thân phận của Trương Dịch không tầm thường, thấy hắn tham dự lễ kỷ niệm này cũng rất có ý nghĩa. Trương Dịch và Lâm Đông cùng mấy người nhìn nhau, ghé đầu vào nhau bàn bạc. Tên ngốc Hồ Thành kia tuy rất phiền nhưng cũng không đến mức vì hắn ta mà chúng ta không gặp ai chứ. Đúng vậy, vất vả lắm mới về được một lần. Tôi nói cho các anh biết, bây giờ tôi vẫn còn độc thân. Lớp chúng ta chắc không ít bạn nữ cũng chưa có đối tượng, vì vậy các anh hiểu mà. Hay, quả nhiên là anh em tốt, đều nghĩ giống nhau. Cho nên, Hồ Thành tuy rất đáng ghét nhưng những bạn nữ nên gặp vẫn phải gặp. Không thể vì một con sâu làm dầu nồi canh được. Mấy người bàn bạc xong, quyết định chiều đi dự lễ kỷ niệm xem sao. Được rồi, cứ quyết định thế đi. Đúng rồi, chưa cùng ăn cơm nhé. Vương Mông nhiệt tình chào mời. Không được, chúng tôi còn có việc, lần sau nhé. Mấy người biết Vương Mông một tháng cũng kiếm được mấy đồng, hơn nữa mấy hôm nay lại nhiều việc nên không muốn để ông ta mời khách, đều khách sáo vài câu rồi rời đi. Vài người rời khỏi phòng làm việc của Vương Mông, sau đó bắt đầu đi dạo quanh khuôn viên trường. Lần về thăm này, thật ra tâm tư của mọi người đều na ná nhau. Ngoài tên Hồ Thành kia về để ra vẻ thì những người khác phần lớn đều muốn ngắm nhìn lại mái trường cũ, hoài niệm lại thanh xuân rồi cũng sẽ qua đi của mình. Hoặc là những tên FA đi tìm những cô em đại học dễ lừa. Trương Dịch hôm qua đã đi dạo một vòng rồi nhưng hôm nay vẫn đi cùng họ. Cảm giác này rất tuyệt, đại học là một tòa tháp ngà, trắng tinh, sạch sẽ, không có nhiều bụi trần tục. Đi trên con đường rộng rãi, bất kể là người giàu nhất thiên hải hay nhân viên của một công ty nhỏ đều cảm thấy như đã trở về thời còn là sinh viên. Tâm hồn bình yên, rửa sạch không ít tạp chất bên ngoài. Hồi còn học đại học, luôn mong có một ngày được ra ngoài bươn trải, tự kiếm tiền, sau đó gây dựng sự nghiệp, nhưng bây giờ, tôi lại ước gì có thể quay lại 4 năm đại học. Hoàng Gia Hạo đột nhiên cảm thán nói. Lý Hàn Đông hỏi, có phải rất tiếc nuối khi 4 năm học đại học đều dành cho chơi game không? Nếu được làm lại, muốn phấn đấu lại một lần nữa. Hoàng Gia Hạo lắc đầu, nắm chặt tay, nghiêm túc nói, nếu được làm lại, dù thế nào tôi cũng phải phá thân. Trương Dịch và mọi người nhất thời không nhịn được, ôm bụng cười lớn. Chết tiệt, cậu nói thật không vậy? Đã tốt nghiệp 5-6 năm rồi, cậu không phải vẫn còn là trai tân chứ? Cậu cũng trong sáng quá rồi. Hoàng Gia Hạo ngượng ngùng nói gà nói vịt, văn minh chút đi.
Hắn ta thở dài, tiếc nuối nói, thời đó thật là quá ngây thơ, yêu đương, đối với con gái đều nâng niu như trứng, không nỡ làm tổn thương cô ấy. Nhưng sau khi tốt nghiệp, chẳng phải từng người đều lao vào vòng tay của người khác sao? Biết thế thì tôi xông thẳng luôn đi, nghĩ nhiều làm gì? Lâm Đông hỏi, vậy sau khi tốt nghiệp mày cũng có thể tìm lại chứ? Sợ gì chứ, bên ngoài không có phụ nữ sao? Hoàng Gia Hạo càng tủi thân hơn, nói thì dễ. Phụ nữ bên ngoài người nào cũng thông minh hơn người nào, có khi mất công sức lâu như vậy, tiền cũng tiêu không ít nhưng đến cuối cùng ngay cả tay cũng không nắm được. Trương Dịch đâm thêm một nhát, ví dụ như cô bạn gái cũ của cậu ấy. Khuôn mặt của Hoàng Gia Hạo cũng vàng như tên của anh ta. Lý Hàn Đông cười đê tiện, không phải cậu lấy lại được 500 đồng từ tay Hồ Thành sao, tối nay dùng luôn đi. Cút sang một bên, tôi muốn tìm một nữ sinh đại học. Hoàng Gia Hạo lẩm bẩm. Mọi người cười càng vui hơn. Có lý, giá cả trong trường đại học thấp lắm, cố lên, phì phì phì. Có mơ thì cũng phải có ước mơ chứ, tôi thấy chuyện này có triển vọng. Chỉ có điều, cậu có nhiều thời gian như vậy không? Thấy Lâm Đông và Lý Hàn Đông trêu chọc Hoàng Gia Hạo như vậy, Trương Dịch bất lực cười cười. Hắn vỗ vai Hoàng Gia Hạo, rất thân thiết nói, việc này cứ giao cho tôi. Tôi đã nói rồi, sẽ giới thiệu cho các anh mấy cô gái trẻ của câu lạc bộ khiêu vũ. Hoàng Gia Hạo cười khổ, cậu mà có bản lĩnh đó thì tốt rồi. Đừng trêu tôi nữa, tôi cũng muốn mấy cô nữ sinh trẻ trung xinh đẹp chứ. Hắn ta chỉ nghĩ Trương Dịch đang nói đùa với mình. Dù sao thì mọi người thường xuyên khoác lác, đương nhiên sẽ không coi chuyện này là thật. Dù sao thì muốn tìm một cô gái của câu lạc bộ khiêu vũ vừa xinh đẹp vừa có kỹ thuật tốt cũng không phải dễ dàng. Tôi nói thật đấy, nhưng nếu anh không muốn thì thôi. Trương Dịch khoanh tay sau gáy, thản nhiên bước về phía trước. Hoàng Gia Hạo ngơ ngác nhìn Trương Dịch, đột nhiên đuổi theo ôm lấy cánh tay hắn, chết tiệt, đại ca anh nói thật hay giả vậy? Anh có đường đi không? Bao nhiêu tiền một đêm? Trương Dịch, anh có đường đi không? Xin giới thiệu. Đúng vậy, có chuyện tốt như vậy chúng ta anh em phải chia sẻ chứ. Lý Hàn Đông và Lâm Đông cũng chạy đến, vẻ mặt mong đợi nói. Trương Dịch cười mỉm nói, tóm lại chuyện này cứ để tôi lo. Các anh cứ yên tâm, trước khi lễ kỷ niệm thành lập trường kết thúc, tôi sẽ khiến các anh thỏa mãn. Mấy người đi dạo lung tung trong trường, chú ý đến những nơi có nhiều nữ sinh. Lúc này thời tiết vẫn còn ấm áp, mà các nữ sinh trong trường lại theo nguyên tắc chỉ cần không chết cóng thì tuyệt đối không mặc nhiều quần áo. Vì vậy lúc này, nhìn khắp nơi đều thấy thấp thoáng ngực, váy ngắn, chân dài, đẹp không sao tả xiết. Trên đường đi, họ còn gặp một số bạn học khác đến trường để tham dự lễ kỷ niệm thành lập trường, họ lại tùy tiện trò chuyện vài câu. Đến trưa, bụng mọi người đói nên tùy tiện tìm một căng tin để ăn cơm. Không ngờ đến nơi đây, lại thấy một bóng người gầy gò, chính là Ngô Lực đã đi cùng Hồ Thành và những người khác trước đó. Lý Hàn Đông trước đây cũng là lớp trưởng, thấy hắn ta một mình bưng đĩa, ngồi ở góc ăn cơm, trông rất đáng thương, bèn gọi hắn ta đến ăn cùng. Ngô Lực, cậu không đi cùng Hồ Thành à? Sao giờ chỉ còn một mình vậy? Hoàng Gia Hạo tò mò hỏi. Ngô Lực có chút ngượng ngùng ngồi sang một bên, nghe Hoàng Gia Hạo hỏi, trên mặt thoáng vẻ ngượng ngùng, yếu ớt cười cười, Hồ Thành mời khách, gọi họ đến nhà hàng lớn ăn. Lâm Đông hiểu ra nói, không gọi cậu theo đúng không? Ngô Lực bất lực gật đầu. Lâm Đông cau mày, Hồ Thành này cũng quá tệ bạc rồi. Đều là bạn học đại học 4 năm, giờ hắn giàu như vậy, còn thiếu một cái miệng ăn sao, lúc này lại đuổi cậu đi. Trương Dịch nhanh chóng đưa cá chê kho đậu phụ vào miệng, liếc nhìn Ngô Lực, chậm rãi nói, e là còn lý do khác. Hình như anh biết gì đó thì phải. Lâm Đông tò mò nhìn Trương Dịch. Trương Dịch nhìn Ngô Lực, cười nhạt, anh quên rồi, hồi đi học Ngô Lực thầm thích Phương Vũ Thiến mà. Nghe câu này, mặt Ngô Lực lập tức đỏ lên, vội cúi đầu xuống. Còn Lý Hàn Đông và hai người kia thì hiểu ý ồ, một tiếng. Hiểu rồi. Phương Vũ Thiến trong lớp họ cũng được coi là cô gái xinh đẹp, nhiều nam sinh trong lớp đã theo đuổi cô, trong đó có Hoàng Gia Hạo. Nhưng Phương Vũ Thiến kiêu ngạo, cô căn bản không để những chàng trai bình thường vào mắt. Cô từng thích nhân vật nổi tiếng trong lớp là Trương Dịch, chỉ tiếc Trương Dịch lại không thích cô. Còn Ngô Lực, thời đại học hắn ta thích Phương Vũ Thiến nhưng chưa bao giờ chủ động theo đuổi. Bởi vì hắn ta biết mình không đủ cao to đẹp trai, điều kiện gia đình cũng không tốt. Nhưng, không thể làm gì được, hắn ta yêu. Vì vậy, hắn ta thường mua đồ ăn sáng cho Phương Vũ Thiến, giữ chỗ cho cô khi lên lớp, làm hết những gì một kẻ liếm cầu có thể làm. Nhưng những việc này không những không nhận được sự cảm kích của Phương Vũ Thiến, ngược lại còn khiến Phương Vũ Thiến cảm thấy hắn ta ngốc nghếch, ngu ngốc, không ít lần cô còn chê bai Ngô Lực trước mặt người khác. Nhưng loại liếm cầu này không cần thì thôi, cô cũng an tâm hưởng thụ sự đối xử tốt của Ngô Lực với mình. Cô cho rằng được phục vụ cho một tiên nữ như cô là vinh hạnh của hắn ta. Thậm chí sau này,
Khi cô và một anh chàng đẹp trai nhà giàu khác lớp ở bên nhau, cô còn không quên sai khiến Ngô Lực giúp hai người giữ chỗ, lấy cơm. Trương Dịch gọi Ngô Lực đến cùng ăn cơm. Hắn ta ăn rất tiết kiệm, một mình chỉ gọi một bát cơm và một đĩa nấm xào thịt lợn, cộng lại khoảng 6 tệ. Mấy người nhìn thấy cảnh này đều có chút không nói nên lời. Một đĩa thức ăn như vậy đối với học sinh mà nói đã được coi là tiết kiệm rồi, huống hồ Ngô Lực đã đi làm 5 năm. Những người như bọn họ, vừa vào căng tin là đi thẳng lên cửa sổ nhỏ trên tầng 2, gọi toàn là những món đắt tiền. Trương Dịch không nói gì, trực tiếp đưa đũa vào đĩa thức ăn của Ngô Lực, kẹp một đũa lớn bỏ vào bát mình. Ngô Lực nhìn chằm chằm vào đĩa thức ăn ít ỏi của mình không còn nữa, chỉ cười cười, cũng không nói gì. Nhưng tiếp theo, một hành động khiến người ta nghẹt thở đã xuất hiện, Lý Hàn Đông và mấy người khác rất ăn ý, cùng đưa đũa vào, trực tiếp kẹp gần hết cả đĩa thức ăn của anh ta. Đừng nhìn chằm chằm vào đĩa của mình nữa, mọi người cùng ăn. Trương Dịch chỉ vào 7-8 món ăn của họ nói. Ngô Lực không còn cách nào khác nhưng cũng hiểu được ý định của Trương Dịch, trong lòng cảm động, nở nụ cười thật thà. Được. Mấy người cùng nhau ăn cơm, nói chuyện về những chuyện thú vị hồi đại học, không ai cố tình khoe khoang, nói mình bây giờ thế này thế kia. Ngô Lực cảm thấy bữa cơm này ăn rất vui vẻ, ít nhất là thoải mái hơn nhiều so với khi ở cùng Hồ Thành. Bởi vì khi ở cùng Hồ Thành, suốt dọc đường chỉ nghe Hồ Thành ở đó khoe khoang, nói mình năm nay vừa mua một chiếc xe sang, lại mua một căn nhà ở chỗ nào đó. Còn Vương Kiệt, Tôn Thông thì vây quanh Hồ Thành, nịnh nọt không ngừng. Ban đầu là định về thăm bạn học cũ nhưng kết quả lại chẳng khác gì ở công ty. Cuối cùng, thậm chí còn vì bị Phương Vũ Thiến chê bai, mà bị Hồ Thành chỉ đích danh, để hắn ta tự ra ngoài đi dạo. Ngô Lực chán nản, đã hoàn toàn từ bỏ những điều tốt đẹp thời đại học thì lại gặp được Trương Dịch, lúc này mới nhận được một chút ấm áp. Thằng Hồ Thành chết tiệt đó đi làm gì thế? Nhìn nó vênh váo như thể mình là nhất vậy. Lý Hàn Đông tò mò hỏi Ngô Lực. Ngô Lực nghĩ ngợi, cười ngượng ngùng nói, chỉ là đi loanh quanh trong trường, sau đó lại đến văn phòng lãnh đạo khoa một chuyến. Nói trắng ra thì trường học dù sao cũng là của học sinh, có nhiều chỗ để hắn ta khoe khoang như vậy sao? Lâm Đông chế nhạo, sau đó chỉ vào Ngô Lực, cậu cũng thật ngốc. Ở cùng mấy người đó, ngoài việc nhìn hắn ta khoe khoang thì còn làm nền cho hắn ta, có gì tốt. Lúc này Ngô Lực cũng rất tủi thân. Tôi cũng không cố ý đi tìm bọn họ, tôi vừa xuống xe buýt thì xe của Hồ Thành đã chạy đến bên cạnh tôi. Lúc đó còn rất nhiệt tình bảo tôi lên xe, ai biết sau này. Trương Dịch và mấy người khác đều cười hì hì. Cậu thật quá ngây thơ, người ta khách sáo với cậu một chút, chẳng qua là muốn cho cậu thấy bây giờ mình lái xe tốt cỡ nào, sống thể diện ra sao mà thôi. Đợi đến khi cậu hết ngạc nhiên rồi thì chẳng còn giá trị lợi dụng gì nữa. Ngô Lực thở dài, cũng không biết nên nói gì cho phải. Vài người vừa ăn cơm, vừa trò chuyện, vì trước đây không tiếp xúc nhiều với Ngô Lực nên cũng không có nhiều chủ đề chung để nói. Nói một hồi, cuối cùng cũng lạc sang chuyện công việc. Không còn cách nào khác, nếu không phải là bạn bè đặc biệt thân thiết, thường xuyên liên lạc thì khi gặp lại nhau, các bạn học thường chỉ nói đến hai chuyện, một là công việc, hai là kết hôn. Bây giờ cậu làm ở đâu thế? Lý Hàn Đông vừa nhai thức ăn vừa hỏi. Ngô Lực vội nói, ngay ở khu Tùng Bình, có một nhà máy phân bón, tôi làm quản lý kế toán ở đó. Nói đến chức vụ của mình, Ngô Lực mới thẳng lưng lên một chút. Dù sao thì cũng là một cán bộ, không phải nhân viên cấp thấp. Lý Hàn Đông và mấy người khác nghe xong, khóe miệng nở một nụ cười nhàn nhạt. Khu Tùng Bình rất hẻo lánh, Ngô Lực làm hơn 5 năm mới làm được một quản lý nhỏ, thực sự cũng không thể nói là thành công lắm. Nhưng Trương Dịch lại gật đầu, khen ngợi anh ta, không tệ. Làm cũng được đấy, giờ còn quản lý được cả người khác. Ngô Lực gãi đầu, cũng không có gì, chỉ quản 4-5 người, tổ của chúng tôi rất nhỏ. Đừng khiêm tốn quá, to hay nhỏ thì cũng là lãnh đạo. Trong tổ của các cậu, chẳng phải mọi chuyện đều do cậu quyết định sao? Trương Dịch cười nói. Mặt Ngô Lực dần ửng hồng, trong mắt cũng lóe lên một tia sáng. Cũng không thể nói như vậy, chỉ là nếu không có tôi phê duyệt báo cáo chi phí thì họ sẽ không nhận được tiền. Lý Hàn Đông, Lâm Đông và Hoàng Gia Hạo nhìn ra ý của Trương Dịch, cũng lần lượt động viên. Ôi, Ngô Lực, bây giờ cậu giỏi thế, thật lợi hại. Ai mà không biết phòng tài chính nắm giữ mạng sống của công ty. Chỉ có người thân cận của ông chủ mới có thể đảm nhiệm. Sau này nếu tôi thất nghiệp sẽ đi làm kế toán, ổn định lắm. Ngô Lực, đến lúc đó cậu không được quên chúng tôi đấy nhé. Ngô Lực vui vẻ gãi đầu, mọi người không cần nói vậy, thực ra tôi cũng chỉ bình thường thôi. Nhưng nếu mọi người có gì cần giúp đỡ, tôi nhất định sẽ hết sức. Cứ nói chuyện như vậy, mọi người đều rất vui vẻ. Ăn xong bữa trưa, trời vẫn dễ khiến người ta buồn ngủ, Trương Dịch bèn đề nghị mọi người đến thư viện ngủ một giấc. Lâm Đông và mấy người khác cũng không có ý kiến gì, dù sao thì bây giờ chạy đến khách sạn cũng khá phiền phức. Ngô Lực chỉ có một mình,
ngoan ngoãn đi theo sau mọi người. Trong khi họ ăn cơm ở đây thì ở Đông Hoàng Cư gần trường, ban lãnh đạo trường Đại học Khoa học Kỹ thuật Thiên Hải cũng bày một bàn. Những người ngồi ở bàn ngoài hiệu trưởng và hai phó hiệu trưởng, những người khác đều là những sinh viên tốt nghiệp xuất sắc được mời về đặc biệt, tức là cựu sinh viên. Nhưng bữa tiệc này có một số điểm đặc biệt, vì số lượng các nhà khoa học tham dự khá ít nhưng phần lớn đều là những doanh nhân có tiếng tăm. Hiệu trưởng nâng ly rượu, cười nói với mọi người, các vị cựu sinh viên, chào mừng các vị đã không quản ngại đường xa đến tham dự lễ kỷ niệm 100 năm thành lập trường Đại học Khoa học Kỹ thuật Thiên Hải của chúng tôi. Tôi xin cảm ơn mọi người đã đến đây. Mọi người cũng nâng ly, cùng hiệu trưởng uống cạn ly rượu. Rượu qua 3 tuần, mọi người đã nói rất nhiều lời xã giao. Đến khi thời gian gần hết, hiệu trưởng và hai phó hiệu trưởng trao đổi ánh mắt, bắt đầu vào vấn đề chính. Chớp mắt mà trường Đại học Khoa học Kỹ thuật Thiên Hải của chúng ta đã thành lập được 100 năm. Cũng có thể được coi là trường đại học lâu đời. Nhưng ở thành phố Thiên Hải, mọi người chỉ nhớ đến các trường danh tiếng như Đại học Thiên Hải, Đại học Hải Phòng. Còn trường Đại học Khoa học Kỹ thuật Thiên Hải, ra khỏi thành phố Thiên Hải thì hầu như không có mấy ai biết đến. Điều này khiến chúng tôi rất lo lắng. Hiệu trưởng thở dài. Còn các vị cựu sinh viên ngồi bên dưới nghe những lời này, sắc mặt cũng trở nên nghiêm trọng. Danh dự của trường chính là danh dự của họ, ai không mong sau này khi đi ra ngoài, nói đến trường mình từng học sẽ khiến mọi người kính nể. Giọng hiệu trưởng trầm xuống, tôi đã làm việc được 15 năm rồi, với độ tuổi này chắc chắn sẽ làm việc ở Đại học Khoa học Kỹ thuật Thiên Hải cho đến khi nghỉ hưu. Vì vậy, mong muốn lớn nhất của tôi là có thể biến Đại học Khoa học Kỹ thuật Thiên Hải trở thành một trường đại học danh tiếng, để thứ hạng toàn quốc của trường tiến thêm 30 bậc nữa. Một phó hiệu trưởng lắc đầu, thở dài nói, nhưng con đường phía trước còn rất dài, vô cùng gian nan. Muốn trở thành trường đại học danh tiếng cần phải đầu tư rất nhiều. Cho dù là mua thiết bị giảng dạy hay thuê các học giả hàng đầu, đều là những khoản chi khổng lồ. Những ông chủ có mặt tại đây đều là người tinh danh, nghe đến đây thì làm sao mà không hiểu ý của hiệu trưởng chứ. Một ông chủ gầy gò, tóc bạc phơ cười hì hì, mở lời hỏi, thì ra là vậy, chúng tôi đã hiểu ý của hiệu trưởng. Thực ra lần trở về này, tất cả chúng tôi đều có ý muốn làm chút gì đó cho trường cũ. Hiệu trưởng phấn chấn hẳn lên, ông chủ này tên là Lưu Minh Sơn, là một ông chủ lớn có giá trị tài sản lên đến hàng chục tỷ. Lưu Minh Sơn nhìn những người bạn học xung quanh, mỉm cười nói, họ Lưu tôi không tài giỏi gì. Lần trở về này dự định sẽ quyên tặng cho trường cũ 5 triệu, dùng để mua các thiết bị nghiên cứu khoa học tiên tiến. Vài vị lãnh đạo nhà trường vốn vui mừng khôn xiết nhưng khi nghe thấy số tiền quyên tặng của Lưu Minh Sơn, trong mắt vẫn không khỏi hiện lên một chút thất vọng. 5 triệu nghe có vẻ không phải là một con số nhỏ nhưng số tiền này chỉ cần mua 2 máy chủ hàng đầu là gần như hết sạch. Hiệu trưởng vẫn cười nói, được, cảm ơn sự ủng hộ nhiệt tình của Tổng Giám đốc Lư. Một phó hiệu trưởng thấy vậy liền cười nói, mọi người đều là bạn học nên có một việc tôi không giấu mọi người nữa. Lần này mời mọi người trở về, thực ra có một dự án lớn cần nhờ đến sự giúp đỡ của mọi người. Hiệu trưởng Tôn cứ nói. Mọi người vội vàng nói. Phó hiệu trưởng Tôn trầm ngâm một lát, sau đó mới từ từ nói với mọi người. Chúng tôi muốn Đại học Khoa học Kỹ thuật Thiên Hải trở thành trường đại học danh tiếng, trước tiên phải nâng cao danh tiếng. Đầu tiên, chúng tôi dự định đầu tư 300 triệu để xây dựng một thư viện lớn nhất cả nước. Bên trong phải có bộ sưu tập sách phong phú nhất, các tác phẩm kinh điển đầy đủ nhất. Các vị, chỉ cần thư viện này được xây dựng xong, đến lúc đó mọi người sẽ biết đến danh tiếng của Đại học Khoa học Kỹ thuật Thiên Hải chúng ta. Thậm chí các trường đại học danh tiếng khác cũng sẽ đến đây để mượn sách. Đến lúc đó, các trường đại học sẽ tăng cường giao lưu, chúng ta sẽ có nhiều cơ hội hơn để mời các học giả hàng đầu đến giảng bài. Đây là một kế hoạch lớn có lợi cho trường chúng ta trong hàng nghìn năm. Phó hiệu trưởng Tôn nói một tràng đầy hào hùng, cuối cùng không nhịn được mà nâng cốc đứng dậy. Các vị, tại đây tôi tha thiết mong các vị hãy mở rộng lòng hảo tâm, đóng góp cho sự phát triển rực rỡ của trường cũ. Sau khi thư viện này được xây dựng xong, tên của các vị sẽ được khắc trên bia đá, dựng ở cửa lớn của thư viện. Đến lúc đó, mỗi học sinh và học giả đến thư viện đều sẽ nhìn thấy công lao của các vị. Những lời này nghe rất hay, nếu là người chưa từng trải sự đời thì có lẽ đã cảm thấy vô cùng phấn khích rồi. Nhưng hôm nay đến đây đều là những người già dặn, ai mà không phải là người đã lăn lộn nhiều năm trên thương trường. Nếu bị mấy lời của phó hiệu trưởng Tôn làm cho cảm động thì họ cũng không thể có được vị trí như ngày hôm nay. Một dự án 300 triệu không phải là một con số nhỏ, nếu muốn họ bỏ hết tiền ra thì mỗi người ít nhất cũng phải bỏ ra vài chục triệu. Số tiền này quả thực là rất lớn, bởi vì không phải ai cũng giàu có như Lưu Minh Sơn. Mà Lưu Minh Sơn sau khi nghe phó hiệu trưởng Tôn nói xong cũng nhíu chặt mày. Ông ta nhìn mấy vị lãnh đạo nhà trường đang vô cùng mong đợi, nhàn nhạt cười nói như vậy thì ngược lại là tôi lỗ mãng rồi. 5 triệu này lấy ra để xây vài căn nhà tranh thì còn đủ, xây thư viện thì còn kém xa lắm. Nói xong ông ta liền dựa vào ghế, giống như những ông chủ khác, mắt nhìn mũi mũi nhìn tim,
không còn mở miệng nhắc đến chuyện quyên góp. Hiệu trưởng nghe Lưu Minh Sơn nói vậy, trong lòng hiểu được ông ta đã hơi không vui. Lưu Minh Sơn đang trách mình không nói rõ mọi chuyện với ông ta trước, khiến ông ta mất mặt. Hiệu trưởng vội vàng nâng ly rượu trong tay lên, đứng dậy, cười nói, các vị xin lỗi, chuyện này không nói trước với các vị là lỗi của chúng tôi. Chúng tôi cũng muốn nhân lúc vui vẻ, tạo cho mọi người một bất ngờ. Bất ngờ thì có nhưng vui thì ở đâu? Một ông chủ hơn 40 tuổi, tóc ngắn nói với giọng chế giễu. 300 triệu không phải là một con số nhỏ, với năng lực tài chính của họ Chu tôi đây, nếu lấy ra số tiền này thì phải bán hết gia sản. Hiệu trưởng, ngài có khí phách nhưng số tiền này không nên bắt chúng tôi bỏ ra, ngài nên tìm bộ phận giáo dục mới đúng chứ. Đúng vậy, những năm qua tuy chúng tôi tích lũy được chút của cải, nhưng một số tiền lớn như vậy, quả thực là hơi quá sức. Mọi người lần lượt lên tiếng bày tỏ sự không hài lòng của mình. Hiệu trưởng bắt đầu có chút luống cuống, những người làm giáo dục như họ, ngày thường rất ít khi hạ mình đi cầu xin thương nhân đầu tư. Thường thì người ta đều tranh nhau đưa tiền cho ông ta. Còn chuyện bộ phận giáo dục cấp tiền, nào có phải ông ta muốn là có. Thư viện trước đó không phải là không dùng được, mà mục đích của hiệu trưởng khi xây lại thư viện, không ngoài mục đích là để tạo chút thành tích trước khi nghỉ hưu. Ít nhất thì sau này khi sinh viên đến thư viện đọc sách vẫn có thể nhìn thấy tên ông ta. Lúc này, ánh mắt của hiệu trưởng dừng lại trên người Trương Khải Hoàn đang ngồi nghiêm chỉnh bên cạnh. Trong số những cựu sinh viên này, Trương Khải Hoàn là người có thâm niên nhất, cũng là người có vốn liếng hùng hậu nhất. Hiệu trưởng vội vàng nói với Trương Khải Hoàn, Chủ tịch Trương, ngài có thể nói đôi lời về chuyện này không? Xây thư viện là một việc làm tốt đẹp cho thế hệ sau. Trương Khải Hoàn ngẩng đầu nhìn hiệu trưởng. Ông ta hơi nhíu mày, rồi mỉm cười nhàn nhạt. Xây thư viện là một việc tốt, tôi hoàn toàn ủng hộ. Vậy thì tôi xin ủng hộ 20 triệu cho dự án này. Nghe số tiền Trương Khải Hoàn ủng hộ, những người khác không khỏi liếc nhìn ông ta với vẻ ngạc nhiên. Hiệu trưởng kích động nâng ly cùng với ông ta, tốt, cảm ơn Chủ tịch Trương. Sự cống hiến của ngài sẽ được khắc ở cổng chính thư viện của Đại học Khoa học và Công nghệ Thiên Hải, để các thế hệ học sinh sau này đều nhớ đến tên của ngài. Phó hiệu trưởng Tôn cũng nâng ly đứng dậy, thật sự là hoạn nạn mới thấy chân tình. Đại học Khoa học và Công nghệ Thiên Hải chính là nhờ có những cựu sinh viên như Chủ tịch Trương mới có thể từng bước tiến tới một tương lai huy hoàng hơn. Chủ tịch Trương, tôi kính ngài một ly. Trương Khải Hoàn mỉm cười nhàn nhạt, làm chút đóng góp cho trường cũ là trách nhiệm của tôi. Nói xong, ông ta khẽ nhấp một ngụm rượu vang đỏ trước mặt, khóe miệng mang theo ý cười khó hiểu. 20 triệu này không phải cho không, trước đó nhà trường đã hứa sẽ giao cho ông ta một dự án xây dựng trong khuôn viên trường, ông ta mới đồng ý ủng hộ. Những người khác thấy Trương Khải Hoàn đã mở đầu, cộng thêm thời gian này lại được nhà trường nhiệt tình tiếp đón, không tiện một xu không bỏ ra. Vì vậy, mọi người đều lên tiếng nhận một phần số tiền. Nhưng tính cả vòng này, cộng lại cũng chưa đến 70 triệu. Cộng thêm số tiền quyên góp từ các bên khác cũng chỉ được khoảng 100 triệu. Khoảng cách đến mục tiêu tiền công trình 300 triệu vẫn còn thiếu hơn 2/3. Sau tiệc rượu, hiệu trưởng và các vị lãnh đạo khác tiễn từng cựu sinh viên với nụ cười trên môi. Lần này có thể quyên góp được nhiều tiền như vậy, nói vui cũng vui mà nói không vui cũng không vui. Đến khi các cựu sinh viên đều đã rời đi, vị hiệu trưởng đứng trên bậc thềm cửa khách sạn, biểu cảm có chút nghiêm trọng. Ông ta có tham vọng rất lớn, muốn xây dựng một thư viện lớn nhất cả nước, để khi về hưu có thể lưu danh trong lịch sử nhà trường. Nhưng trước hết, dự án xây dựng thư viện đã bị Bộ Giáo dục bác bỏ, ông ta chỉ có thể thông qua hình thức kêu gọi đầu tư để quyên góp tiền. Lần kỷ niệm 100 năm thành lập trường này là một hoạt động mà ông ta đã mưu tính từ rất lâu. Phải biết rằng, muốn tìm được những cựu sinh viên đã thành danh khắp nơi trên thế giới không phải là chuyện dễ dàng. Thế mà bận rộn đến tận bây giờ, số tiền cần thiết cũng chỉ mới hoàn thành được 1/3. Vậy thì 2/3 còn lại phải làm sao? Vị hiệu trưởng nhíu mày, bắt đầu thấy khó khăn. Muốn lập công danh, lưu danh sử sách, quả thực là quá khó. Ông ta cảm thán. Hai vị phó hiệu trưởng và các vị lãnh đạo khác của trường đi theo bên cạnh, nghe hiệu trưởng cảm thán thì lần lượt lên tiếng an ủi. Hiệu trưởng, những năm qua ông đã làm quá nhiều việc cho nhà trường rồi. Đúng vậy, có thể quyên góp được nhiều tiền như vậy, ít nhất thì dự án giai đoạn đầu của chúng ta cũng có thể triển khai được rồi. Đi đến chân núi ắt sẽ có đường, chắc chắn còn có cách khác. Hiệu trưởng phẩy tay, ra hiệu cho họ không cần nói nữa. Bây giờ ông ta cần không phải là lời an ủi hay nịnh nọt, mà là những lời khuyên thực tế và hiệu quả. 300 triệu tiền đầu tư không phải là một con số nhỏ. Số tiền tài trợ nhận được hôm nay, đó là nhờ ông ta đã tốn rất nhiều tâm tư hứa hẹn lợi ích để đổi lấy. Thêm vào đó, những ông chủ này đều là người tốt nghiệp Đại học Khoa học Kỹ thuật Thiên Hải, có tình cảm với trường cũ. Hai lá bài này kết hợp với nhau mới có tác dụng. Nếu đổi thành đi tìm những ông chủ doanh nghiệp khác, chưa chắc họ đã để ý đến ông ta. Ngay lúc hiệu trưởng đang lo lắng,
một chiếc xe vốn đã đi xa đột nhiên quay trở lại. Cửa sổ xe Bentley từ từ hạ xuống, Trương Khải Hoàn nhoẻn miệng cười với phía này, "Hiệu trưởng Lâm, tôi vừa nhớ ra một chuyện, trước đó quên không nói với ông." Hiệu trưởng Lâm vội vàng nở nụ cười đi tới, "Chủ tịch Trương, ông có chuyện gì muốn nói vậy?" Trương Khải Hoàn không nói thẳng mà cười hỏi, "Hiện tại tiến độ quyên góp tiền xây dựng thư viện như thế nào rồi?" Hiệu trưởng Lâm nghe thấy câu này, trong lòng khẽ động, lại nhìn thấy nụ cười bí ẩn trên mặt Trương Khải Hoàn, lập tức nhận ra chắc chắn ông ta có cách. Ông ta cũng không dám giấu giếm nữa, vội nói thật với chủ tịch Trương, bây giờ số tiền vẫn còn thiếu rất nhiều. Ít nhất chúng tôi còn cần thêm 200 triệu nữa mới có thể đảm bảo xây dựng xong thư viện. Để xây dựng một thư viện lớn nhất cả nước, ngoài việc công trình khá lớn, để xứng tầm với quy mô thì phải trang bị những cơ sở vật chất nội bộ tốt nhất, cũng như mua lại những cuốn sách quý. Đây tuyệt đối là một con số khổng lồ. Trương Khải Hoàn nghe xong con số này cũng không khỏi nhíu mày, thở dài nói, con số này quá lớn, nếu không có cấp trên cấp kinh phí, e rằng người thường không thể lấy ra được. Đại học Khoa học Kỹ thuật Thiên Hải không phải là trường đại học trọng điểm, cho dù có một số đại gia lựa chọn quyên góp cho trường đại học, họ cũng sẽ chọn những ngôi trường hàng đầu thế giới, căn bản không đến lượt họ. Hiệu trưởng Lâm không nhịn được nữa, trực tiếp hỏi, "Chủ tịch Trương, lần này ông đã quay lại tìm tôi, chắc chắn là có cách. Xin ông đừng giấu giếm nữa, nhanh chóng nói cho tôi biết đi. Nếu có thể giải quyết được vấn đề tiền xây dựng, giá phân ân tình này tôi thay mặt Đại học Khoa học Kỹ thuật Thiên Hải ghi nhớ." Trương Khải Hoàn thấy hiệu trưởng Lâm đã có chút nóng lòng, bèn không giấu giếm nữa. "Tôi thì không có cách, nhưng người có thể giải quyết được vấn đề này, tôi lại biết một người, rất trùng hợp, ông ấy cũng là cựu sinh viên của trường chúng ta." Hiệu trưởng Lâm và mấy vị lãnh đạo đều kinh ngạc. Bởi vì để xây dựng thư viện lần này, họ đã liên hệ với tất cả các sinh viên tốt nghiệp xuất sắc. Trong trí nhớ không nên có người nào bị bỏ sót mới đúng. Người này chẳng lẽ còn giàu hơn cả ông sao? Hiệu trưởng Lâm đầy vẻ nghi hoặc. Bởi vì trong số những cựu sinh viên được mời đến, Trương Khải Hoàn là người có thực lực hùng hậu nhất, cũng là người bỏ tiền nhiều nhất. Người mà ông ta đích thân giới thiệu chắc chắn không phải là người bình thường. Nhưng họ đều không nghĩ ra, trong danh sách những người được mời của mình còn có người nào bị bỏ sót. Trương Khải Hoàn mỉm cười nhắc nhở, "Tất nhiên, tài sản của tôi trước mặt ông ấy căn bản không đáng nhắc đến." "Ông ấy là ai?" "Người giàu nhất Thiên Hải, tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế Trương Dịch." Trong giọng nói của Trương Khải Hoàn mang theo vài phần kính trọng. Mặc dù Trương Dịch tuổi không lớn nhưng từ khi tiếp quản tập đoàn Thịnh Thế, dù là tự tay thành lập Taobao và Meitu, hay đối đầu trực diện với Amazon, đánh bại họ một lần, đều khiến hắn nhanh chóng trở thành nhân vật truyền kỳ trong giới thương nhân. Vì vậy khi nhắc đến hắn, vị lão đại trong giới thương nhân như Trương Khải Hoàn cũng rất kính nể. Sau khi nghe đến tên Trương Dịch, các vị lãnh đạo nhà trường đều kinh ngạc vô cùng, không dám tin đây lại là sự thật. "Cái gì? Tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế cũng là sinh viên tốt nghiệp trường chúng ta sao?" "Không thể nào, tôi đã tra danh sách sinh viên tốt nghiệp trước đây, trong đó không có nhân vật nổi tiếng nào tên Trương Dịch." Một nhân vật tài giỏi như vậy, mọi người đều cho rằng là tốt nghiệp Harvard hoặc Học viện Công nghệ Massachusetts. Hiệu trưởng Lâm cũng có chút không tự tin, dù sao thì tên Trương Dịch này quá nổi tiếng, ông ta không dám nghĩ rằng một người như vậy lại tốt nghiệp Đại học Khoa học Kỹ thuật Thiên Hải. "Chủ tịch Trương, đây có phải là sự thật không? Trong hồ sơ của chúng tôi, không có một doanh nhân thành đạt nào tên Trương Dịch." Hiệu trưởng Lâm nghi hoặc hỏi. Trương Khải Hoàn nhớ lại khuôn mặt trẻ trung tuấn tú của Trương Dịch, đột nhiên hiểu ra vấn đề. Ông ta cười nhìn hiệu trưởng Lâm, "Các ông tra hồ sơ của thời gian nào?" Mọi người nhìn nhau, phó hiệu trưởng Tôn là người phụ trách việc này, ông ta đứng ra nói, "Chúng tôi đều tra từ danh sách sinh viên tốt nghiệp cách đây 10 năm, tra đến tận danh sách sinh viên tốt nghiệp những năm đầu thành lập trường. Những cựu sinh viên được mời về lần này đều phải là những người có đóng góp tương đối lớn cho trường, hoặc là có danh tiếng, hoặc là có tiềm lực tài chính hùng hậu. Mà trong xã hội, những nhân vật như vậy ít nhất cũng phải phấn đấu 10 năm trở lên. Không, 10 năm trở lên là để phòng ngừa trường hợp bỏ sót mà mở rộng phạm vi. Thực tế nếu không phấn đấu trong vòng 30 năm, rất khó để tạo dựng được vị thế gì trong xã hội, càng đừng nói đến chuyện báo đáp trường cũ." Trương Khải Hoàn lắc đầu, "Các ông dùng cái nhìn cũ để xem vấn đề rồi. Ai bảo với các ông rằng người trẻ tuổi không thể là người giàu nhất Thiên Hải chứ?" Nói xong, ông ta liền kéo cửa sổ xe lên, bảo tài xế lái xe đi. Hiệu trưởng Lâm trầm ngâm, tiễn Trương Khải Hoàn đi rồi, liền vội vàng căn dặn phó hiệu trưởng Tôn, "Nhanh đi tra. Trong số những sinh viên tốt nghiệp trong vòng 10 năm có người tên Trương Dịch không?" Trương Dịch và mọi người chạy đến thư viện ngủ trưa. Điều hòa trong thư viện mở rất to, buổi trưa cũng rất yên tĩnh, rất thích hợp để ngủ. Mặc dù bình thường muốn vào phải quẹt thẻ sinh viên nhưng dĩ nhiên không làm khó được họ, chỉ cần đi theo sinh viên vào là có thể tránh khỏi kiểm tra hoàn hảo.
Mà nhân viên bảo vệ tuần tra bên trong cũng biết gần đây có khá nhiều cựu sinh viên trở về trường nên đã nhân tính hóa mà chọn cách mắt nhắm mắt mở, không quá nghiêm túc. Làm người mà, hồ đồ một chút sẽ thoải mái hơn nhiều. Vì trong thư viện quá thoải mái nên họ ngủ rất lâu. Buổi chiều, Lâm Đông là người đầu tiên tỉnh lại. Mở mắt ra nhìn đồng hồ đã 3 giờ rưỡi, hắn ta vội vàng bò dậy, sau đó gọi mọi người xung quanh dậy. Tỉnh dậy đi, đừng ngủ nữa trời tối mất. Lý Hàn Đông, Hoàng Gia Hạo và Ngô Lực ngáp ngắn ngáp dài bò dậy, nhìn đồng hồ. Chết tiệt, đã đến giờ này rồi, tôi còn tưởng ngủ thêm nửa tiếng nữa là ổn chứ. Ê, Trương Dịch đâu rồi? Hoàng Gia Hạo nhìn xung quanh, không thấy bóng dáng Trương Dịch. Có phải đi vệ sinh không nhỉ? Ngô Lực yếu ớt nói. Lúc này, Trương Dịch mới xách một túi ni lông từ từ đi lên cầu thang. Hắn đi tới ném túi ni lông lên ghế sofa, tự mình lấy một chai mạch động ra uống. Anh đi mua nước à? Mấy người Lâm Đông cũng không khách sáo, cầm lên uống. Ừ, ra ngoài một lát. Trương Dịch gật đầu, sau đó tiện tay ném cho Ngô Lực một chai. Chiều nay làm gì đây? Cảm thấy trong trường cũng chẳng có gì hay ho để đi. Lý Hàn Đông ngáp một cái, xoa mắt nói. Đại học Khoa học Kỹ thuật Thiên Hải rất lớn nhưng dù trường có lớn đến mấy cũng không chịu nổi việc đi mãi. Bản thân họ vốn đã khá quen thuộc nơi này, bây giờ đến để hoài niệm về trường cũ nhưng cũng không giống như lần đầu mới đến, chỗ nào cũng muốn xem một lượt. Đi loanh quanh một vòng nhà giảng dạy, hồ nhân tạo và sân vận động xong thì đã thấy hơi mất hứng. Trương Dịch hơi nheo mắt, vài người các anh có vẻ chưa hiểu rõ một số chuyện nhỉ. Cái hay nhất của trường đại học, anh nghĩ thật sự là những kiến trúc và cảnh quan nhàm chán đó à? Vài người nghe câu nói có vẻ rất ngầu này, liền quay đầu nhìn lại. Sao thế, anh có chỗ nào hay ho để đi à? Lý Hàn Đông tò mò hỏi. Đến đại học, cái hay nhất đương nhiên là đi ngắm gái rồi. Trương Dịch cười hì hì. Vài người Lý Hàn Đông nghe vậy, mắt sáng rỡ lên vì phấn khích. À cái này hay, anh dẫn đi với. Ngô Lực nghe xong, có vẻ hơi ngại ngùng, đi đâu ngắm nữ sinh vậy, liệu có ổn không? Sao thế, anh em, trong lòng cậu vẫn còn nhớ Phương Vũ Thiến à? Cậu không để mắt đến những người phụ nữ khác à? Hoàng Gia Hạo cười híp mắt ôm vai Ngô Lực. Ngô Lực nghe đến 3 chữ Phương Vũ Thiến, thì lập tức có vẻ ngại ngùng. Anh nhắc đến cô ta làm gì chứ? Tôi và cô ta làm gì có quan hệ gì đâu. Có quan hệ hay không cũng không sao, ai mà chẳng có lòng yêu cái đẹp, ngắm gái có gì không tốt. Trương Dịch vừa nói, vừa tìm số điện thoại trong điện thoại. Hôm qua hắn đã lưu số điện thoại của Triệu Thế Hy vào danh bạ của mình. Sau khi gọi điện thoại, chỉ đổ chuông một lần, bên kia đã nhanh chóng bắt máy. Alo, Trương Dịch. Giọng nói đó có 3 phần giận dỗi, 3 phần không nỡ, 3 phần căng thẳng và 1 phần quyến rũ. Em đang làm gì đấy? Trương Dịch nhàn nhạt hỏi. Hừ, em đang tập nhảy. Sáng sớm đã nói đi là đi luôn, đến cả phương thức liên lạc cũng không để lại. Em còn tưởng anh muốn ăn sạch sẽ rồi chuồn mất cơ. Triệu Thế Hy có chút oán trách nói nhưng bất kể cô ta nói gì, nghe vào tai cũng có chút nũng nịu, nghe rất dễ chịu. Trương Dịch sờ mũi, không phải hắn không nghĩ đến chuyện rút lui khi đã đạt được mục đích, nhưng cuối cùng vẫn cảm thấy Triệu Thế Hy là một cô gái ngọt ngào như vậy, giữ lại làm vợ lẽ thứ 9 của mình cũng khá tốt. Sao có thể chứ, Trương Dịch này nổi tiếng là si tình. Được rồi, nói cho anh biết nơi em tập nhảy, lát nữa anh sẽ dẫn vài người bạn qua đó. Trương Dịch tùy tiện nói. Á, anh muốn dẫn người đến à? Không tiện à? Cũng không phải vậy, chỉ là vũ đạo chúng em đang tập hiện tại là để chuẩn bị cho lễ kỷ niệm thành lập trường vào ngày kia, về nguyên tắc là không được phép người khác tùy tiện xem đâu. Ồ, vậy anh đi chỗ khác vậy. Đừng, đã là anh mở lời thì em phá lệ một lần vậy. Khóe miệng Trương Dịch hiện lên một nụ cười xấu xa, được, 5 phút nữa bọn anh sẽ qua đó. Nói xong, hắn cúp điện thoại, quay đầu lại ra lệnh với mọi người, đi thôi, có người đẹp để xem rồi. Mấy người phấn khích kêu a a rồi chạy lại. Nơi tập nhảy ở trung tâm hoạt động của câu lạc bộ, ở đây có một phòng tập nhảy rất lớn, chuyên dành cho các thành viên của câu lạc bộ khiêu vũ tập luyện. Vị trí của trung tâm hoạt động câu lạc bộ ngay đối diện thư viện, vì vậy mọi người ra khỏi thư viện, qua một con đường là đến nơi, thạo đường đến phòng tập nhảy. Trong phòng tập rộng lớn, thỉnh thoảng lại có tiếng giày di chuyển trên sàn nhà, còn có tiếng nhạc du dương động cảm truyền đến. Trương Dịch dẫn mọi người đến đây, trực tiếp đẩy cánh cửa gỗ. Tiếng nhảy bên trong đột ngột dừng lại, mọi người đều quay đầu nhìn về phía cửa. Lý Hàn Đông và mọi người theo sau Trương Dịch, lúc này nhìn thấy cảnh tượng bên trong phòng tập nhảy, từng người trợn tròn mắt, hận không thể rơi xuống đất. Vãi cả. Đây là chốn Bồng Lai tiên cảnh sao? Hơn 10 cô gái trẻ đẹp mặc trang phục nhảy màu đỏ mát mẻ, mồ hôi nhễ nhại, tứ chi dẻo dai tràn đầy hơi thở khỏe khoắn sau khi vận động. Câu lạc bộ khiêu vũ là nơi có nhiều mỹ nữ nhất trong toàn trường,
Trước đây khi còn đi học, họ căn bản không có cơ hội đến đây xem các cô tập nhảy. Nhiều nhất là khi trường có hoạt động trọng đại, các cô sẽ đi biểu diễn. Lần này được tận mắt nhìn các cô tập nhảy mồ hôi nhễ nhại, thật sự khiến Lý Hàn Đông và mọi người đã được mở rộng tầm mắt. Người dẫn đầu là Triệu Thế Hy, lúc này cô ta trông không hề lộn thuộm, vì biết Trương Dịch sẽ đến nên cô ta đã tranh thủ đi nhà vệ sinh để trang điểm. Mái tóc dài màu nâu xoăn sóng dài đến tận thắt lưng, vòng eo thon nhỏ như tờ giấy A4 và đôi chân dài trắng nõn thon thả, dưới ánh nắng chiếu vào phòng tập nhảy vào buổi chiều càng thêm rực rỡ. Nhưng thứ khiến người ta chú ý nhất, thứ đầu tiên sẽ khiến người ta phải hành lễ chính là chiếc áo nhảy gợi cảm để lộ phần ngực sâu hun hút và bộ ngực đầy đặn căng tràn khiến người ta lo lắng không biết có bị nổ tung hay không. Trương Dịch, anh cuối cùng cũng đến rồi. Vừa nhìn thấy Trương Dịch, Triệu Thế Hy đã cười tươi như hoa, thoải mái vòng tay qua cổ anh. Hai quả cầu khổng lồ ép chặt vào ngực Trương Dịch, sau đó biến đổi hình dạng. Lâm Đông và mọi người nhìn đến ngây người, ghen tị đến mức suýt nữa ngất xỉu tại chỗ. Cái gì gọi là người so với người tức chết người. Cảnh tượng bây giờ chính là như vậy. Triệu Thế Hy là loại mỹ nữ cấp hoa khôi, trước đây đều là đối tượng mà bọn họ chỉ có thể ngắm nhìn từ xa chứ không được phép đùa giỡn. Nhưng trước mặt Trương Dịch, cô ta lại ngoan ngoãn nhu mì như một chú mèo nhỏ. Trương Dịch cúi đầu nhìn Triệu Thế Hy đang vui vẻ, chỉ tay về phía sau, anh và bạn học đi dạo mệt rồi, đến xem các em nhảy. Triệu Thế Hy liếc nhìn Lý Hàn Đông và mọi người ở cửa, lễ phép cúi chào họ, chào các anh khóa trên. Lý Hàn Đông và mọi người ngày thường vẫn tự cho mình là những người đàn ông vĩ đại nhưng lúc này lại kích động đến mức mặt đỏ bừng. Tốt tốt tốt. Gặp mặt các em khóa dưới. Phòng học này thật lớn, bức tường này thật trắng. Các thành viên của câu lạc bộ khiêu vũ vừa nhìn Trương Dịch bằng ánh mắt ngưỡng mộ, vừa trêu chọc Lý Hàn Đông và những người khác. Bên cạnh phòng tập khiêu vũ có những chiếc ghế để các thành viên câu lạc bộ khiêu vũ ngồi nghỉ ngơi. Trương Dịch dẫn Lý Hàn Đông và những người khác đi đến, thản nhiên ngồi xuống đó. Thế nào, phong cảnh ở đây cũng không tệ chứ. Triệu Thế Hy thấy Trương Dịch đến, trong lòng muốn thể hiện sức quyến rũ của mình trước người mình thích. Mà các thành viên khác của câu lạc bộ khiêu vũ cũng phần lớn có suy nghĩ như vậy. Dù sao thì sức quyến rũ của Trương Dịch quá lớn. Mặc dù họ biết Triệu Thế Hy xinh đẹp nhưng người phụ nữ nào lại không có tâm lý muốn hơn thua. Chỉ cần có cơ hội, ai cũng muốn thử sức, thể hiện khía cạnh tốt nhất của mình. Vì vậy, kể từ khi họ bước vào, một đợt nhảy bùng nổ đã bắt đầu ngay lập tức. Vòng eo mềm mại, vóc dáng đẹp, trình diễn những động tác múa đôi có độ khó cao. Lý Hàn Đông và những người khác nhìn từ bên cạnh, phấn khích đến mức suýt chảy cả máu mũi, sau đó lén che miệng, vừa cười ngốc nghếch vừa bình phẩm. Trương Dịch là người bình tĩnh nhất trong số họ, dù sao thì trong trang viên, hắn thường được chiêm ngưỡng điệu nhảy của các nữ hầu. Họ chuyên nghiệp trong việc phục vụ người khác, khiêu vũ cũng là một trong những kỹ năng bắt buộc. Vì vậy, hắn sẽ không giống như Lý Hàn Đông và những người khác, vẻ mặt như một tên dê sồm. Trong lúc xem khiêu vũ, hắn cũng buồn chán lướt điện thoại. Cảnh này lọt vào mắt Triệu Thế Hy và các thành viên câu lạc bộ khiêu vũ, khiến họ biểu diễn hăng hái hơn. Trương Dịch cúi đầu mở WeChat, bất ngờ phát hiện ra trong nhóm mà Hồ Thành kéo vào có một thông báo nhóm. Gửi tất cả mọi người, với tư cách là đàn anh của câu lạc bộ anime, vừa được câu lạc bộ anime mời xem buổi diễn tập, các thành viên trẻ tuổi tràn đầy năng lượng. Dưới thông báo nhóm, còn có hơn chục bức ảnh được chụp. Tất cả đều là hình ảnh của Hồ Thành làm nhân vật chính. Trong đó, những cô gái mặc trang phục cosplay vây quanh anh ta, làm đủ mọi động tác đáng yêu. Còn Hồ Thành thì đắc ý ra mặt, vẻ mặt viết đầy sự đê tiện và đáng đánh. Trương Dịch thấy cảnh này, không nhịn được bật cười. Thật buồn cười, thế mà hắn ta cũng có thể khoe khoang được sao? Nghe xong lời Trương Dịch, Lý Hàn Đông bên cạnh tò mò đưa đầu lại gần, xem gì thế, vui vẻ thế. Trương Dịch đưa điện thoại cho anh ta xem. Lý Hàn Đông xem xong, vẻ mặt khinh thường, có gì mà khoe khoang. Hồ Thành thằng dê sồn này, trước đây không phải là vì trong câu lạc bộ anime có nhiều em gái nên muốn vào câu lạc bộ để kiếm chắc sao? Nếu không phải câu lạc bộ khiêu vũ chỉ nhận nữ thì hắn ta cũng có thể trà trộn vào đây. Nói đến đây, hắn ta nhìn về phía trước, nơi các thành viên câu lạc bộ khiêu vũ đang nhảy nhiệt tình, từng người một thân hình nóng bỏng, lập tức hì hì, cười một tiếng. Được rồi, xem tôi xử lý nó thế nào. Hắn ta lấy điện thoại ra, quay về phía các thành viên câu lạc bộ khiêu vũ đang nhảy, sau đó quay cả bản thân mình vào, gửi video vào nhóm. Lúc này, Hồ Thành và những người khác đang chơi ở câu lạc bộ anime. Trước đây, Hồ Thành dựa vào sự chơi cháo và giàu có để trà trộn vào câu lạc bộ, thậm chí còn lên chức phó chủ tịch. Sau đó, hắn ta thừa kế sản nghiệp của gia đình, hàng năm đều trích một khoản tiền để làm hoạt động câu lạc bộ. Vì vậy, lần này hắn ta trở về, câu lạc bộ anime lập tức nhiệt liệt chào đón. Một nhóm các cô gái xinh đẹp vây quanh anh ta, miệng gọi tiền bối, khiến hắn ta có chút lâng lâng, cơ thể cũng bắt đầu cứng đờ.
Nếu không phải vì thấy Đồng Tiểu Đại đang ở đó, hắn ta thậm chí còn muốn dụ dỗ một cô gái xinh đẹp ra ngoài, học một chút tiếng nước ngoài. Loại chuyện này đối với hắn ta mà nói chỉ là thao tác cơ bản, dù sao thì giới C cũng rất hỗn loạn, những cô gái chơi cosplay phần lớn đều rất cởi mở. Chỉ cần chịu chi hoặc mua một bộ quần áo đẹp hơn là có thể dắt đi. Nếu không, bạn nghĩ Hồ Thành thực sự tốt bụng đến mức đi làm từ thiện sao? Không vội, tôi phải tiếp tục kiên nhẫn, nhẫn thì loạn, không nhẫn thì loạn. Đến lúc đó, sẽ có một bữa tối ngon hơn đang chờ tôi. Ánh mắt của Hồ Thành nhìn về phía Đồng Tiểu Đại đang trò chuyện với các thành viên câu lạc bộ anime, lướt qua mái tóc dài đen mềm mại của cô, phía sau có thể nhìn thấy bộ ngực khủng, còn có vòng eo thon thả dưới chiếc sườn xám, đôi chân mềm mại phủ lụa trắng, thậm chí cả đôi chân nhỏ nhắn xinh xắn được bọc trong giày cao gót. Vẻ tham lam và thèm muốn ngày càng đậm trong mắt hắn ta. Đợi đến ngày mai sau khi chứng kiến sự oai phong lẫm liệt của tôi, cô ấy nhất định sẽ trở thành phụ nữ của tôi. Đến lúc đó, không chỉ có thể có được cô ấy mà còn có thể nhìn thấy biểu cảm đau khổ của Trương Dịch, thật tuyệt. Đang nghĩ như vậy thì Vương Kiệt bên cạnh đột nhiên hét lên kinh ngạc, chết tiệt. Không phải chứ, mấy tên này dựa vào đâu mà vào được chứ? Những người khác chú ý đến động tĩnh của Vương Kiệt, tò mò nhìn sang. Vương Kiệt, sao thế? Cậu làm gì mà ầm ĩ vậy? Vương Kiệt kích động đến mức không nói nên lời, chỉ tay vào điện thoại nói, xem nhóm, có đồ ngon trong này. Vài người bạn cùng lớp nghi ngờ mở điện thoại rồi vào nhóm, Hồ Thành tò mò cũng lấy điện thoại ra. Sau đó, anh ta nhìn thấy đoạn video mà Lý Hàn Đông đăng trong nhóm. Ngay từ đầu là hình ảnh toàn màu đỏ của trang phục khiêu vũ và thân hình trắng nõn của các thiếu nữ, vòng eo thon thả, đôi chân trắng nõn, bộ ngực đầy đặn. Theo điệu nhạc không ngừng lắc lư, mà là vén váy ở vùng đùi, để lộ đôi chân tròn trịa hơi mập. Vài chàng trai nhìn với vẻ kích động mờ ám, ngay cả Hồ Thành cũng không nhịn được mà nuốt một ngụm nước bọt. Đặc biệt là cô gái dẫn đầu, quả thực đẹp đến mức chảy nước miếng. Nhưng ngay sau đó, hình ảnh đột nhiên chuyển sang một bên sân tập võ, trong hình ảnh xuất hiện khuôn mặt nghiêng đội mũ lưỡi chai của Trương Dịch, còn có nụ cười mờ ám của Lý Hàn Đông và vài người khác. Tôi, chết tiệt. Đồng tử của Hồ Thành co lại, tức đến mức suýt ném điện thoại xuống đất. Các cô gái của câu lạc bộ anime mặc dù rất dễ thương sau khi trang điểm nhưng dễ thương trước sự gợi cảm thì chẳng là gì cả. So với các cô gái hai chiều của câu lạc bộ anime thì chắc chắn các cô gái của câu lạc bộ khiêu vũ vẫn dễ thương hơn. Hồ Thành kích động đến mức ngực phập phồng mấy cái, sau đó nhanh chóng gõ chữ. Trương Dịch, Lý Hàn Đông, buổi tập của câu lạc bộ khiêu vũ là bí mật, các người không nên tùy tiện qua đó làm phiền. Trương Dịch nhìn lướt qua nhóm rồi tắt điện thoại, hắn cũng không rảnh rỗi đến mức luôn quan tâm đến Hồ Thành. Nhưng Lý Hàn Đông lại cười xấu xa, vì hắn biết lần này hành động của mình tương đương với việc đánh vào mặt Hồ Thành. Vậy thì tiếp theo, với tính cách hẹp hòi của tên kia chắc chắn sẽ có phản ứng gì đó. Quả nhiên, rất nhanh hắn đã nhìn thấy câu nói đạo mạo giả dối của Hồ Thành. Hắn cười lạnh một tiếng, thằng nhóc này, thế là chịu không nổi rồi à? Lúc này, một điệu nhảy đã kết thúc. Triệu Thế Hy nhìn về phía Trương Dịch, mím môi, nhảy nhót như một chú chim nhỏ đi tới. Trương Dịch ca ca, em nhảy có đẹp không? Các thành viên của câu lạc bộ khiêu vũ cũng nhìn Trương Dịch với vẻ mặt đầy mong đợi. Đúng vậy, đàn anh, chúng em nhảy có đẹp không? Trương Dịch nhìn họ, từng người một đều tràn đầy mong đợi chờ hắn khen ngợi. Hắn mỉm cười nhàn nhạt, sau đó từ từ lắc đầu, các em nhảy còn nhiều thiếu sót lắm. Triệu Thế Hy và những người khác đều ngây người. Vốn tưởng rằng mình đã vất vả nhảy một điệu nhảy đẹp như vậy, chắc chắn sẽ được khen ngợi hết lời. Nhưng ai mà ngờ, lại đợi được một câu trả lời như vậy. Các thành viên của câu lạc bộ khiêu vũ lập tức bĩu môi tủi thân, người ta nhảy vất vả lắm. Đúng vậy, đàn anh không biết thương hoa tiếc ngọc gì cả. Trương Dịch cười lắc đầu, bản thân hắn sở hữu kỹ năng thông thạo khiêu vũ, trong lĩnh vực khiêu vũ là bậc thầy. Mặc dù chưa từng biểu diễn nhưng nhãn quan đương nhiên cũng rất sắc bén, chỉ cần nhìn một cái là có thể nhìn ra điểm yếu của họ. Thấy bộ dạng không phục của Triệu Thế Hy và những người khác, hắn từ từ đứng dậy. Được rồi, để anh chỉ cho các em nhảy sai ở đâu. Hắn đi đến trước mặt Triệu Thế Hy, mỉm cười, sau đó trực tiếp đặt tay lên eo cô, ở động tác thứ 2 nhịp thứ 8 thứ 3, em siết eo quá chặt. Phải thả lỏng một chút, nếu siết chặt quá sẽ ảnh hưởng đến cảm giác uyển chuyển. Còn nữa, mông cong quá, đẹp thì đẹp thật nhưng hơi cố tình. Nói xong, Trương Dịch lại đặt tay lên mông cong của cô, dùng lực ấn xuống. Triệu Thế Hy bị Trương Dịch sàm sỡ trước mặt nhiều thành viên câu lạc bộ như vậy, mặt đỏ bừng. Nhưng sau khi thử theo hướng dẫn của Trương Dịch, cô kinh ngạc phát hiện hiệu quả thực sự tốt hơn nhiều. Cô kích động đưa hai tay lên ôm ngực, nhìn Trương Dịch nói, Trương Dịch ca ca, anh chỉ bảo em nhiều hơn một chút đi. Các thành viên khác thấy vậy cũng ùa đến, vây quanh Trương Dịch ở giữa. Đàn anh, anh cũng chỉ bảo em một chút đi.
Khi em nhảy động tác này thì ngực sẽ hơi căng, anh có thể giúp em xem không? Động tác nâng chân cao này, có phải hơi không thẳng không? Khi nhảy, chỗ giữa hai chân luôn bị căng quá, có phải cơ thể em có chỗ nào không ổn không? Đàn anh có muốn kiểm tra giúp em không? Là một đàn anh tận tụy, Trương Dịch tất nhiên sẽ không ngại chỉ bảo từng người một. Còn Lâm Đông và mấy người khác ở bên cạnh thì nhìn đến ngây người, không nói nên lời ghen tị đến mức nào. Tên này, từ hồi đi học đã được con gái chào đón như vậy rồi. Lý Hàn Đông cầm điện thoại, chăm chú chụp lại tất cả những đoạn này, sau đó cười hì hì, đăng lên nhóm, đặc biệt tác Hồ Thành. Hồ Thành đừng vu khống lung tung, chúng tôi được mời đến đây đặc biệt. Anh xem, Trương Dịch đang hướng dẫn tận tình cho họ kìa. Sau khi Hồ Thành và những người khác xem video do Lý Hàn Đông đăng, những chàng trai khác đều lặng lẽ tải video đó xuống, xem đi xem lại. Không còn cách nào khác, hình ảnh những thiếu nữ thời thanh xuân mặc trang phục biểu diễn nóng bỏng, nhảy múa với đôi chân dài trắng nõn và vòng eo thon thả, cùng bộ ngực căng đầy, khiến họ không nhịn được mà chảy nước miếng. Câu lạc bộ khiêu vũ của Đại học Khoa học Kỹ thuật Thiên Hải được công nhận là nơi có nhiều mỹ nữ nhất, không chàng trai nào có thể cưỡng lại được sự hấp dẫn như vậy. Mọi người còn chưa xem hết đoạn video đầu tiên thì đột nhiên trong nhóm Lý Hàn Đông lại gửi đến một đoạn video mới. Nào, có cái mới rồi. Mau xem nào. Vài người bạn cùng lớp vội mở video ra xem, không chỉ các chàng trai mà còn có cả vài cô gái cũng háo hức. Ai cũng có lòng yêu cái đẹp, bất kể nam hay nữ. Phương Vũ Khiết vuốt tóc mình, khinh thường hừ lạnh một tiếng, sau đó tiến đến gần Hồ Thành, nở nụ cười thục nữ nhất có thể, họ thật sự quá nhàm chán, có gì mà xem chứ. Nhưng khi cúi đầu xuống, cô phát hiện Hồ Thành cũng không nhịn được mà mở video, đang chăm chú xem. Nếu như nói khi xem đoạn video đầu tiên, Hồ Thành và những người khác chỉ hơi ghen tị thì khi xem đoạn video thứ hai do Lý Hàn Đông đăng lên, một nhóm các chàng trai đã ghen tị đến mức muốn lập tức lao đến câu lạc bộ khiêu vũ để thay thế ngay. Trong hình, một nhóm nữ sinh câu lạc bộ khiêu vũ cười khúc khích vây quanh Trương Dịch, miệng thì ngọt ngào gọi đàn anh, sau đó tranh nhau thể hiện những điệu nhảy uyển chuyển của mình trước mặt hắn. Còn Trương Dịch thì linh hoạt sử dụng đôi tay của mình, đặt lên cơ thể mềm mại của họ, lúc thì sờ đùi trắng nõn mịn màng, lúc thì ấn vào cặp mông căng tròn đầy đặn. Thậm chí có vài cô gái táo bạo chủ động, tự mình ưỡn ngực lên nhưng vì góc quay của ống kính nên cũng không chắc chắn Trương Dịch có sờ hay không. Nhưng càng không nhìn rõ thì càng dễ khiến người ta tưởng tượng. Vài chàng trai khác đã kích động hú lên như sói, còn các cô gái thì mặt đỏ bừng, khẽ khạc một tiếng, thật là không biết xấu hổ. Hồ Thành nghe những lời này, nghiêm túc gật đầu, đúng vậy, thật sự là quá không biết xấu hổ. Sao có thể làm những chuyện đồi trụy như vậy? Một cô gái tức giận nói, đúng vậy, rõ ràng là họ đang lợi dụng Trương Dịch mà. Khuôn mặt Hồ Thành tối sầm, suýt chút nữa thì tức đến bốc khói. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, Trương Dịch đúng là rất đẹp trai, cộng thêm sự gia tăng của sức hấp dẫn, trong mắt phụ nữ, hắn chính là nam thần. Hồ Thành nắm chặt điện thoại, trong lòng thầm mắng, thằng Trương Dịch chết tiệt, lúc nào cũng muốn chống đối với tôi. Lúc này, hắn liếc nhìn Đồng Tiểu Đại trong đám đông. Lúc này, Đồng Tiểu Đại hiển nhiên đã xem video trong nhóm, lông mày hơi nhíu lại, rõ ràng là thấy Trương Dịch được nhiều cô gái vây quanh, cô có chút không thoải mái. Hồ Thành thấy vậy thì mắt sáng lên, tiến lại gần nói với Đồng Tiểu Đại đầy tức giận, Tiểu Đại, cái Trương Dịch này thật quá đáng. Vậy mà lại làm chuyện không biết xấu hổ như vậy với các học muội của chúng ta, còn dám đăng video lên nhóm nữa. Đồng Tiểu Đại nghe Hồ Thành cố tình khiêu khích, mỉm cười lắc đầu. Đây là sở thích cá nhân của anh ta, chúng ta có thể nói gì chứ? Nói xong, cô quay người, thản nhiên bỏ đi. Ánh mắt Hồ Thành dán chặt vào cặp tuyết lê căng tròn ẩn hiện dưới lớp sườn xám của Đồng Tiểu Đại, trong đáy mắt lóe lên tia tham lam. Trương Dịch, anh không phải rất ga lăng sao? Để xem khi tôi cho Đồng Tiểu Đại lên giường, đánh bại anh trên lĩnh vực sở trường của anh còn vinh váo được nữa không? Lúc này, Phương Vũ Thiến lại cười duyên đi đến bên cạnh Hồ Thành, như vô tình lại như cố ý để cơ thể chạm vào hắn ta. Hồ Thành, anh đừng vì loại người như vậy mà buồn. Bây giờ anh ưu tú hơn hắn, sự nghiệp thành công hơn hắn, so đo với hắn làm gì? Hồ Thành cúi đầu nhìn Phương Vũ Thiến đang nở nụ cười rạng rỡ với mình, trong lòng không khỏi xao xuyến. Tuy ngoại hình cô nàng kém xa Đồng Tiểu Đại, nhưng trong lớp cũng được xem như mỹ nữ. Tốt nghiệp hơn 5 năm, khí chất trên người cô nàng càng thêm phần mặn mà, quả thật rất đáng để thưởng thức. Hắn ta cười gian xảo, đưa tay ôm lấy eo cô nàng, sau đó lén lút sờ soạng xuống bên dưới cặp mông cong vểnh. So với mấy em sinh viên ngây thơ, em đây mới là người có mắt nhìn. Hi hi, đó là đương nhiên rồi, phụ nữ từng trải, nhìn đàn ông không chỉ ở vẻ bề ngoài, mà còn ở nội hàm bên trong. Hồ Thành liếm môi, không chỉ đàn ông mới vậy đâu, phụ nữ cũng thế. Anh cũng muốn thử xem bên trong em thế nào. Hắn ta bị Trương Dịch chọc tức đến mức trong lòng khó chịu, lại bị thân hình nóng bỏng của Đồng Tiểu Đại thiêu đốt,
lúc này lửa giận bừng bừng. Đã có Phương Vũ Thiến chủ động dâng tận cửa, đương nhiên hắn ta sẽ không khách sáo. Bên phía phòng tập nhảy, Trương Dịch đang chơi đùa rất vui vẻ. Mấy người Lý Hàn Đông nhìn mà thèm muốn, tuy rằng muốn gia nhập nhưng hào quang của Trương Dịch quá chói lọi. Có hắn ở bên cạnh, các cô gái khác căn bản không thèm để ý đến bọn họ, khiến mấy người Lý Hàn Đông tức đến nghiến răng nghiến lợi. Lúc Trương Dịch đi lấy nước, mấy người họ liền vây quanh hắn. Anh bạn, làm thế này không được đẹp trai cho lắm. Trương Dịch cười bất đắc dĩ, tôi đã dẫn các cậu đến đây rồi, bản thân không cố gắng thì tôi biết làm sao. Mặt mày Lý Hàn Đông mấy người lộ vẻ đau khổ, chỉ đành năn nỉ, cầu xin cậu đấy, giúp bọn tôi một tay đi. Chúng tôi độc thân lâu như vậy rồi, khó khăn lắm mới được chơi với nhiều em xinh đẹp như vậy. Cậu không thể để bọn tôi chỉ được nhìn mà không được động vào chứ. Trương Dịch cười đầy thâm ý, nhìn mấy tên bạn đáng thương, hạ giọng nói, yên tâm đi, tôi vừa nói chuyện với Thế Hy rồi. Tối nay tôi mời mọi người đến quán ba quẩy, đến lúc đó phải xem bản lĩnh của các cậu thế nào. Trong mắt mấy tên sói lập tức lóe lên tia sáng rực rỡ, suýt chút nữa thì hú lên. Anh bạn đỉnh quá. Trời đất, đại ca, sau này em theo anh. Chỉ có Ngô Lực nhỏ giọng hỏi, đi quán ba tốn kém lắm đấy. Hoàng Gia Hào nhìn hơn chục cô gái, cũng có chút chột dạ. Trương Dịch cười xua tay, chuyện này không cần các cậu phải lo, tôi dẫn các cậu đến một quán ba của người quen, ở đó sẽ được giảm giá. Quả nhiên là đại gia, xem ra mấy năm nay cậu chơi bời không ít nhỉ. Lý Hàn Đông giơ ngón tay cái lên. Trương Dịch cười nhạt, khiêm tốn, chuyện nhỏ thôi mà. Trời dần tối, Trương Dịch đứng dậy, vỗ tay nói với các cô gái của câu lạc bộ khiêu vũ, hôm nay thật sự cảm ơn mọi người đã cho chúng tôi xem màn trình diễn khiêu vũ đặc sắc như vậy. Để bày tỏ lòng cảm ơn, Hoàng tổng của chúng tôi muốn mời mọi người đi ăn. Trương Dịch quay người đưa tay về phía Hoàng Gia Hào. Nghe nói có người mời khách, lại còn được uống rượu với Trương Dịch, đám con gái lập tức reo hò vui mừng. Hoàng Gia Hào trợn mắt há mồm, vẻ mặt ngơ ngác nhìn Trương Dịch. Trương Dịch hạ giọng nói với cậu ta, không phải cậu vừa moi được 500 tệ của Hồ Thành sao, giữ ăn Tết à? Chừng đó đủ sao được cơ chứ? Hoàng Gia Hạo cũng nhỏ giọng nói. Trương Dịch hai tay xoa vào nhau, dù sao thì chuyện đó cứ để tôi lo, tối nay đi quẩy tung nóc ở quán ba cứ giao cho tôi. Nhưng bữa tối nay thì mấy cậu lo liệu đi nhé. Lý Hàn Đông ho khan một tiếng, nhìn Hoàng Gia Hạo nói, cậu đừng có giấu giếm 500 đồng kia nữa, nhiều em xinh thế này mà, có thể đừng làm mất mặt được không? Nếu không đủ thì mấy người chúng tôi bù cho cậu. Hoàng Gia Hạo nghiến răng, nhìn vào cặp đùi trắng nõn nà của một cô nàng để tóc mái bằng, gật đầu nói, được, nhưng nói trước nhé, cô gái đó mấy cậu không được tranh với tôi đâu đấy. Mấy người tự chọn cho mình một mục tiêu, sau đó vui vẻ đạt thành thỏa thuận. Bọn em đi tắm trước, mấy anh đợi một lát nhé. Triệu Thế Hy mỉm cười nói với Trương Dịch. Được, mấy em cứ đi đi. Lý Hàn Đông gật đầu lia lịa. Trương Dịch bĩu môi, ghé sát tai Triệu Thế Hy nói nhỏ gì đó, khuôn mặt xinh đẹp của cô nàng liền ửng hồng, nũng nịu liếc xéo hắn rồi đánh nhẹ vào người hắn, ghét thế. Nói xong, cô nàng tung tăng chạy đi. Lý Hàn Đông và những người khác ngơ ngác nhìn theo, đợi đến khi các cô gái đi tắm hết, tất cả đều vây quanh Trương Dịch. Anh bạn, cậu nói gì với cô ấy thế? Tôi thấy hình như cô ấy có ý với cậu rồi đấy, có khi nào? Trương Dịch thầm nghĩ, lên đỉnh thì đã lên rồi. Nhìn vẻ mặt ghen tị của mấy người, Trương Dịch thản nhiên nói, tôi nói với cô ấy, lần sau tôi có thể tắm cùng cô ấy. Kích thích quá, đại ca đúng là thần tượng của em. Xin được quỳ lạy đại ca. Mấy người hú lên một cách đầy thèm muốn. Trương Dịch khinh thường cười, nhìn cái lũ vô dụng này, chuyện bé xé ra to. Đại Hoàng, đi mua bộ bài poker chơi một lúc đi. Trương Dịch hất hàm về phía Hoàng Gia Hạo. Hoàng Gia Hạo khó hiểu nói, người ta tắm xong là mình đi luôn rồi, còn chơi bài gì nữa. Trương Dịch cười lạnh, ngây thơ, thiển cận. 2 tiếng sau, Hoàng Gia Hạo rốt cuộc cũng hiểu ý của Trương Dịch là gì. Các thành viên của câu lạc bộ khiêu vũ vốn rất thích làm đẹp, đặc biệt là khi đi cùng với anh chàng đẹp trai như Trương Dịch, thời gian trang điểm, thay quần áo còn lâu hơn cả tưởng tượng. Cho nên đáng lẽ bọn họ 4 giờ chiều đã quay lại, kết quả đến gần 7 giờ mới chậm chạp xuất hiện. Thế nhưng khi nhìn thấy dáng vẻ của bọn họ, Hoàng Gia Hạo và những người khác vốn dĩ đang than phiền bỗng chốc sáng mắt ra, ngay lập tức quên mất 2 tiếng đồng hồ chờ đợi mệt mỏi. Lúc mặc trang phục khiêu vũ, tuy rằng cũng làm nổi bật lên vóc dáng yêu kiều của bọn họ, nhưng trang phục của mọi người khá đồng nhất nên sẽ có chút nhàm chán. Thế nhưng hiện tại bọn họ đều mặc những bộ đồ mà mình yêu thích nhất, quả thực giống như trăm hoa đua nở, khoe sắc rực rỡ. Anh ơi, bọn em xong rồi. Các cô gái trong câu lạc bộ khiêu vũ hét lên với nụ cười dễ thương. Đại Hoàng trực tiếp nhảy từ trên bậc thang xuống, suýt nữa thì ngã sấp mặt. Được, chúng ta xuất phát ngay đây.
Bởi vì người quá đông, cho nên bọn họ đã gọi taxi. Theo như thỏa thuận, mỗi xe đi cùng một bạn nam, ai cũng như nhau. Trương Dịch và Triệu Thế Hy đương nhiên là lên cùng một xe. Hơn nữa bởi vì thân phận đặc biệt của hai người, những người khác cũng không chen chúc lên xe. Bác Tài từ từ khởi động xe, chạy lên con đường rộng rãi trong khuôn viên trường. Triệu Thế Hy tựa sát vào người Trương Dịch, thân thể mềm mại, săn chắc như nước, dính chặt lấy hắn. Anh Dịch, sao anh không tự lái xe đi ạ? Thế Hy tò mò hỏi. Trương Dịch liếc nhìn cô nàng, thản nhiên đáp, con xe cà tàng đó, anh ngại mang ra đường lắm. Thế Hy le lưỡi, cảm thấy thật hết nói nổi anh chàng này. Chiếc Bentley đó sau này cô có tìm hiểu qua, giá thị trường tận 1,8 triệu. Vậy mà anh ta dám chê là xe cà tàng, cả cái thành phố Thiên Hải này đếm trên đầu ngón tay số xe dám nhận là xịn hơn. Bác Tài nghe thấy câu nói đó, mỉm cười nói, người trẻ tuổi bây giờ đúng là thích sĩ diện. Mà thôi, bằng tuổi cậu, có xe để đi là tốt lắm rồi. Bạn gái cậu lại còn xinh đẹp như vậy, xe hơi kém một chút cũng có khối người ghen tị đấy. Thế Hy mím môi, được gọi là bạn gái Trương Dịch khiến cô rất vui. Nhưng Trương Dịch lại cười nhạt, nói, bác hiểu nhầm rồi, cô ấy không phải bạn gái tôi. Một câu nói lọt vào tai Thế Hy, giống như tiếng sấm nổ ngang tai, khiến cả người cô cứng đờ. Cô ngỡ ngàng ngẩng đầu nhìn lên khuôn mặt tuấn tú của Trương Dịch, đầy vẻ khó hiểu và tủi thân. Ngay cả bác tài xế cũng có chút ngại ngùng, bởi vì trong tình huống này, cho dù không phải là quan hệ nam nữ, chàng trai cũng không nên chủ động giải thích, như vậy chẳng khác nào đang từ chối cô gái. Nhưng rất nhanh, Trương Dịch lại nói một câu khác, bây giờ tôi đang theo đuổi cô ấy, nhưng mà cô ấy vẫn chưa đồng ý. Nói xong, hắn cúi đầu, nhìn Thế Hy với ánh mắt cương chiều, đưa tay lên nhẹ nhàng xoa đôi môi hồng hào của cô. Lúc này Thế Hy mới phản ứng lại, tên này cố ý trêu chọc mình, tức giận cắn một cái vào ngón tay Trương Dịch. Thể chất Trương Dịch căn bản không sợ cô cắn, thấy cô lại dùng cách khiêu khích như vậy đối với mình, liền trực tiếp kẹp lấy lưỡi cô. Thế Hy chưa từng trải qua chuyện kích thích như vậy, kỹ năng cũng không được thành thạo lắm, có chút buồn nôn liền nhả ngón tay của Trương Dịch ra. Cô nàng ôm ngực, u oán nhìn Trương Dịch. Trương Dịch lại nghiêm túc nói, Thế Hy, cố lên. Phải luyện tập không ngừng mới có thể tiến bộ, sau đó mới tiến vào cảnh giới cao hơn. Nào, chúng ta tiếp tục. Vừa nói, trên mặt hắn lộ ra nụ cười gian tà, lại đưa ngón tay ướt át về phía cô. Bác Tài nhìn mà ngơ ngác, thầm nghĩ, giới trẻ bây giờ ghê thật. Cái kia, bác không cố ý làm phiền hai đứa đâu. Chơi gì thì chơi, nhưng mà chuyện đó thì thôi nhé. Trên đường camera nhiều lắm, bị quay lại không hay đâu. Thế Hy đỏ mặt tía tai, sắp nhỏ máu đến nơi rồi. Còn Trương Dịch lại thản nhiên cười nói, bác yên tâm. Chuyện đó tôi sẽ đổi chỗ khác, dù sao quãng đường này cũng chỉ hơn 20 phút, chưa đủ đánh nổi một hiệp. Bác Tài hít vào một ngụm khí lạnh, lặng lẽ giơ ngón cái với Trương Dịch. 20 phút sau, cả nhóm đến nhà hàng đã đặt trước. Đây là một nhà hàng hạng trung, không quá đắt đỏ nhưng cũng rất ra gì và này nọ. Lúc đó, để đặt nhà hàng, Hoàng Gia Hạo và đám bạn suýt chút nữa thì cãi nhau. Vừa phải giữ thể diện, vừa phải chú ý tiết kiệm, cho nên 4 người bọn họ bàn bạc cả buổi mới quyết định chọn nơi này. Nhóm Trương Dịch dẫn theo một đám con gái bước vào phòng riêng, một dàn mỹ nữ xinh đẹp khiến những vị khách khác trong nhà hàng không khỏi ghen tị. Nhóm Trương Dịch đông người nên gọi một phòng cực lớn, loại bàn siêu to có thể chứa 20 người, bên trong còn được trang bị phòng vệ sinh riêng biệt và cả dàn karaoke. Loại phòng thương gia này vừa có thể dùng bữa vừa giải trí rất tiện. Trương Dịch chọn đại một chỗ ngồi xuống, Thế Hy đương nhiên là ngồi sát bên cạnh anh. Còn vị trí bên cạnh Trương Dịch đã bị mỹ nữ có nhan sắc và vóc dáng chỉ đứng sau Thế Hy trong câu lạc bộ khiêu vũ giành mất. Ở cái nơi này, nhan sắc của phụ nữ chính là biểu tượng của thực lực, có quyền ưu tiên chọn bạn đời, không, quyền chọn người ngồi cạnh. Mấy tên Lý Hàn Đông rất tinh danh, cố ý tách nhau ra ngồi, như vậy đám con gái sẽ phải ngồi xen kẽ vào giữa, nhờ vậy, cơ hội tiếp cận sẽ cao hơn. Trương Dịch cảm thấy rất thoải mái trong bữa tiệc kiểu này, gọi những món mình thích ăn, thêm vài chai rượu vang không quá đắt đỏ. Cho dù có mười mấy cô gái vây quanh cũng chẳng ảnh hưởng gì đến hắn. Tại sao ư? Vì với hắn, đây chính là cuộc sống thường ngày. Ai mà lại cảm thấy phấn khích khi được ăn một miếng cơm trắng mà ngày nào cũng ăn cơ chứ? Còn mấy tên như Lý Hàn Đông rõ ràng là rất ít khi được trải qua loại trường hợp này, ai nấy đều căng thẳng, gồng mình thể hiện ưu điểm của bản thân. Lý Hàn Đông nhấp một ngụm rượu nhỏ, ghé sát vào bàn bắt đầu khoác lác, này các em gái, anh đây tuy không phải là người quá ghê gớm, nhưng cũng coi như có chút thành tựu sau mấy năm lăn lộn ngoài xã hội. Có một số chuyện ngoài kia anh thật sự phải nói với các em để sau này các em bớt đi đường vòng. Cô gái ngồi bên cạnh chớp chớp mắt tò mò, anh, hiện tại anh đang làm gì vậy ạ? Lý Hàn Đông cười khẩy, trên mặt là vẻ hờ hững. Anh đang làm việc ở ngân hàng Hoa Dân, công việc chính ư, khụ khụ,
ở đây không có người ngoài nên anh mới nói với các em. Nhớ phải giữ bí mật, những gì nghe được hôm nay tuyệt đối không được nói ra ngoài đấy. Vẻ mặt Lý Hàn Đông bỗng nghiêm nghị, mấy cô gái nuốt nước bọt, vội vàng gật đầu. Dạ anh, bọn em đảm bảo không nói ra ngoài đâu, anh kể tiếp đi ạ. Sự tò mò của đám con gái đã bị hắn khơi dậy. Lý Hàn Đông cười nham hiểm, thôi được rồi, chuyện này cũng chỉ có thể nói với các em. Sau đó Lý Hàn Đông bắt đầu kể lể về những phi vụ lớn mà hắn ta đã thực hiện khi làm ở bộ phận cho vay của ngân hàng. Những khoản vay mà anh xử lý đều là khoản vay lớn, dưới 5 tỷ anh còn chẳng thèm liếc mắt tới. Bình thường, những ông chủ lớn ở thành phố Thiên Hải mà các em biết, hầu như đều có quen biết với anh. Tại sao ư? Bởi vì nếu anh không duyệt cho vay, bọn họ đừng hòng lấy được một xu. Lý Hàn Đông vinh váo nói, oa, anh thật là giỏi quá đi. Đám con gái chưa từng va chạm xã hội bị Lý Hàn Đông dắt mũi một cách ngoạn mục. Lúc này, bỗng có một cô gái lên tiếng, anh ơi, em rất ngưỡng mộ ngài tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế, anh có quen biết ông ấy không à? Nhắc đến ngài tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế, tất cả mọi người trên bàn trừ Trương Dịch ra đều lộ vẻ kính nể. Rốt cuộc đó là người giàu nhất thành phố Thiên Hải, một kỳ tài dám giành thị phần từ tay Amazon, một ông trùm thực sự trong giới kinh doanh. Lý Hàn Đông đang thao thao bất tuyệt, tận hưởng ánh mắt ngưỡng mộ của mấy cô gái, liền đáp ngay, ngài tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế á? Ôi dào, quen chứ, em có biết bây giờ ông ta lợi hại như vậy là nhờ ai không? Là nhờ anh đây chứ còn ai? Thật ạ, mấy cô gái đều kinh ngạc, rõ ràng là không dám tin. Dù gì thì ngài tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế là ai chứ? Đó là người giàu nhất thành phố Thiên Hải, còn Lý Hàn Đông chỉ là một giám đốc ngân hàng, tự xưng, địa vị chênh lệch một trời một vực. Lý Hàn Đông nhếch mép cười khẩy, xoay xoay ly rượu, có biết tập đoàn Thịnh Thế có được thành tựu như ngày hôm nay là nhờ khoản vay 600 tỷ từ ngân hàng Hoa Dân không? Một nữ sinh học chuyên ngành tài chính giơ tay phát biểu, chuyện này em biết. Dự án thương mại điện tử mà tập đoàn Thịnh Thế đang triển khai phụ thuộc rất nhiều vào khoản vay tín chấp từ ngân hàng Hoa Dân. Lý Hàn Đông vỗ đùi, đúng vậy, chính tay anh đã phê duyệt khoản vay này đấy. Lúc đó mà anh không đồng ý thì đã chẳng có tập đoàn Thịnh Thế của ngày hôm nay. Trương Dịch lặng lẽ nhìn Lý Hàn Đông, ánh mắt đầy ngưỡng mộ. Giỏi đấy, Đông, bây giờ cậu thật sự khiến tôi phải nhìn bằng con mắt khác rồi, thật đáng khâm phục. Trương Dịch thán phục. Lý Hàn Đông bĩu môi, đó là đương nhiên. Hai, thật ra thì cũng chẳng có gì to tát, chỉ là trong tay có chút quyền lực, mấy ông chủ lớn ở thành phố Thiên Hải nể mặt anh đôi chút thôi. Cô bé học ngành tài chính cuồng loạn, hai tay áp vào ngực, vui sướng hỏi, vậy anh có số liên lạc của anh Trương Dịch không? Em ngưỡng mộ anh ấy lắm, sau này muốn làm thư ký cho anh ấy. Trương Dịch hả? Nghe cái tên này, Lý Hàn Đông suy nghĩ một chút, mới nhớ ra vị tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế, người được đồn đại là rồng thần, chính là Trương Dịch. Ha ha ha, đúng rồi, anh ấy trùng tên với anh bạn này của anh. Lý Hàn Đông chỉ vào Trương Dịch cười lớn. Trương Dịch cũng mỉm cười gật đầu, đúng vậy, mọi người nói xem trên đời này sao lại có chuyện trùng hợp như vậy chứ. Ôi, chỉ tiếc là chẳng có mấy ai nhầm tôi với vị đại gia ở thành phố Thiên Hải kia cả. Mọi người trên bàn đều bật cười. Hoàng Gia Hào cười lớn nói, cái tên này của cậu thì chẳng có vấn đề gì, chỉ tiếc là quá trẻ. Đây đâu phải phim thần tượng Hàn Quốc, mấy ông tổng giám đốc thực sự đều là mấy ông già 50-60 tuổi, làm gì có ai trẻ như cậu. Nhưng mà anh Trương Dịch đẹp trai quá. Đúng rồi, anh làm ở đâu vậy? Sau khi chủ đề của các cô gái chuyển sang Trương Dịch, họ ngay lập tức mất hứng thú với Lý Hàn Đông. Dù gì thì những gì hắn ta nói nghe có vẻ rất huyền bí, nhưng làm sao có thể hấp dẫn bằng một anh chàng đẹp trai như vậy được. Tôi hả? Tôi chỉ làm một chút việc kinh doanh nhỏ thôi. Trương Dịch mỉm cười, lướt qua chuyện này. Thấy ánh mắt của các cô gái lại hướng về phía Trương Dịch, Lý Hàn Đông bỗng có chút sốt ruột. Khụ khụ, vị tổng giám đốc Trương Dịch mà mọi người đang nói, tôi với anh ấy có quan hệ khá tốt đấy. Quả nhiên, vừa dứt lời, ánh mắt của mọi người lại đổ dồn về phía hắn ta. Hoàng Gia Hào tỏ vẻ kinh ngạc, không ngờ ông bạn lại đỉnh như vậy. Nhanh kể cho bọn tôi nghe anh ấy là người như thế nào đi. Cô nàng học tài chính cũng tỏ ra vô cùng phấn khích, đúng vậy, em nghe nói anh Trương Dịch này rất kín tiếng và bí ẩn, chưa bao giờ xuất hiện trước công chúng. Vì vậy, bây giờ chẳng ai biết anh ấy trông như thế nào cả. Triệu Thế Hy suy nghĩ một chút, cũng tò mò nhìn Lý Hàn Đông. Rõ ràng, không ai có thể từ chối những thông tin liên quan đến nhân vật tầm cỡ như vậy. Xét cho cùng, đó chẳng khác nào bí mật của giới thượng lưu. Lý Hàn Đông lắc nhẹ ly rượu vang đỏ, thong thả nói, anh Trương Dịch là người rất kín tiếng, thoạt nhìn chẳng khác gì các cụ ông bình thường. Thế nhưng, đôi mắt của anh ấy lại vô cùng sáng. Chỉ cần nhìn vào mắt anh ấy một cái, bạn sẽ có cảm giác như bị hút vào, không thể thoát ra được. Giọng điệu của Lý Hàn Đông dần trở nên trầm lắng, càng nói càng thêm phần thần bí. Hồi đó,
Vì chuyện khoản vay, anh ấy đã đích thân lái chiếc xe sang trọng độc nhất vô nhị ở thành phố Thiên Hải, hiệu Pagani Huayra, đến đón tôi. Nói đến đây, Lý Hàn Đông kích động vỗ đùi, này, nếu đã nhìn thấy chiếc xe đó thì các cậu sẽ biết, trước mặt nó, Mercedes hay BMW kép đều là rác rưởi, chẳng có chiếc xe nào được gọi là xe sang cả. Nghe đến xe sang, ai nấy đều chăm chú hẳn lên. Ngô Lực cũng lộ rõ vẻ ngưỡng mộ, wow, nghe qua đã biết chiếc xe này đắt lắm rồi. Chắc phải tầm 5-6 triệu đồng mới mua được nhỉ. Lý Hàn Đông trợn mắt, khoa trương nói, gì cơ, 5-6 triệu. Nhiều nhất cũng chỉ mua được 4 cái bánh xe thôi. Cả chiếc xe phải gần 50 triệu, hơn nữa là có tiền cũng chưa chắc mua được. Úc a, cả bàn ăn đồng loạt reo lên kinh ngạc. Một chiếc xe mà giá trị bằng nửa tỷ luôn hả? Sang trọng quá mức rồi đấy. Đúng vậy, ngay cả nhiều công ty đại chúng, cả năm cũng chưa chắc kiếm được từng đó tiền đâu nhỉ. Quả nhiên, chỉ có người tầm cỡ như anh Trương Dịch mới có thể lái loại xe này. Mắt các cô gái lấp lánh, tràn đầy mong đợi về chiếc xe sang trọng trị giá nửa tỷ tệ đó. Nếu được ngồi một lần trong đời, chắc cả đời này cũng không còn gì hối tiếc nữa. Đàn anh kể cho bọn em nghe chiếc xe đó có gì đặc biệt đi. Các cô gái háo hức nhìn Lý Hàn Đông. Lý Hàn Đông lúc này đắc ý vô cùng, liếc nhìn Trương Dịch, thấy hắn đang mỉm cười nhìn mình. Hay già, cuối cùng cũng có ngày mình được oai phong trước mặt hắn, không dễ dàng gì. Lý Hàn Đông thầm đắc ý. Từ hồi đại học, trong phòng ký túc xá, Trương Dịch luôn là đại ca, từ ngoại hình đến năng lực đều hơn người. Cho nên mọi người ra ngoài, những người khác đều lẽo đẽo theo sau Trương Dịch. Cay nhất là gặp mấy dịp có nhiều con gái, bọn họ lại càng trở thành vai phụ. Bởi vậy lúc này nhìn thấy nhiều đàn em xinh xắn ngưỡng mộ nhìn mình như vậy, lòng hư vinh của Lý Hàn Đông được thỏa mãn cực độ. Hắn ta chậm rãi nhấp một ngụm rượu, vẻ mặt hớn hở nói, chuyện chiếc Pagani đó à, ghê gớm lắm. Lúc đó Trương Tổng đến đón tôi ở khách sạn Shangri-La ăn cơm, chúng tôi ngồi ở hàng ghế sau, phía trước là tài xế với vệ sĩ. Hắn ta giang hai tay ra, khoa chân múa tay, bên trong rộng rãi lắm. Chạy nhanh như tàu cao tốc, mà không hề thấy xóc nảy gì cả. Nội thất toàn đồ xịn, da thật 100%. Khát nước, trong xe có sẵn tủ lạnh, bên trong toàn rượu vang đỏ mấy chục triệu một chai. Wow, các cô gái lại một phen trầm trồ. Trương Dịch thì cố nhịn cười. Trong số các cô gái, gia đình Triệu Thế Hy khá giả, tuy bố cô không lái xe thể thao, nhưng cũng được coi là từng trải. Vì vậy nghe Lý Hàn Đông giới thiệu xong, cô nhíu mày tỏ vẻ nghi hoặc. Nghe anh ấy tả giống kiểu xe RV hơn nữa chưa từng nghe nói xe thể thao hạng sang như Pagani lại có ghế sau. Chỉ có Trương Dịch là biết Lý Hàn Đông đang làm trò gì. Tên này cái gì cũng tốt, chỉ là đặc biệt sĩ diện, mà đã nổ thì không có điểm dừng. Nổ đến mức nào thì còn phải xem trí tưởng tượng của hắn ta bay xa đến đâu. Cộng thêm xung quanh toàn các em gái xinh đẹp, Trương Dịch thậm chí không nghi ngờ việc hắn ta sẽ nổ tung trời, nói cả thế giới là của nhà hắn ta. Nhưng hắn cũng không vạch trần, ít nhất Lý Hàn Đông nói một câu là thật, hắn ta đúng là quen biết tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế. Lý Hàn Đông vừa thỏa mãn cái miệng, hai cô gái ngồi cạnh hắn ta ban đầu không hứng thú với hắn ta lắm, ánh mắt đều nhìn Trương Dịch. Thế nhưng nghe hắn ta ba hoa xong, ánh mắt nhìn hắn bắt đầu khác hẳn. Anh gì ơi, em kính anh một ly. Một cô nàng tóc dài xinh đẹp cười duyên, bưng ly rượu vang đưa đến trước mặt Lý Hàn Đông. Anh gì ơi, cho em xin số điện thoại được không? Sau này bọn em đi thực tập, có gì phiền anh giúp đỡ. Lý Hàn Đông nuốt nước bọt, cố tỏ ra bình tĩnh nhưng thực chất vô cùng kích động nói, chuyện nhỏ, không dám nhận, trong giới ngân hàng ở thành phố Thiên Hải này, anh cũng có chút tiếng nói. Lý Hàn Đông vừa nổ xong, Lâm Đống và Hoàng Gia Hào thấy vậy cũng bắt chước làm theo. Các cô gái khác nghe nói về sự tích của Lâm Đống, cũng bắt đầu tò mò về bọn họ, liền năn nỉ họ kể về công việc của mình. Lâm Đống lắc nhẹ ly rượu vang, ánh mắt hơi mơ màng. Tôi á, không đáng nhắc tới, chỉ là nhà có kinh doanh một khách sạn thôi. Tốt nghiệp xong, vốn định sang Pennsylvania học nhạc, thực hiện ước mơ thời niên thiếu. Nói đến đây hắn ta thở dài, tiếc là cha mẹ ép quá, đành phải về nhà nối nghiệp. Giờ sống vô vị, làm ông chủ khách sạn ngày ngày trôi qua trong vô thức thôi. Trương Dịch nghe xong gật đầu. Lời Lâm Đống nói không sai, cái quán cơm quê nhà hắn ta nói ra cũng là khách sạn. Các cô gái bên cạnh lại tự động liên tưởng, coi Lâm Đống là cậu ấm của một khách sạn lớn. Hơn nữa hắn ta còn là một chàng trai tài hoa, lãng tử đam mê âm nhạc. Khụ khụ, còn tôi, hiện đang làm việc ở tập đoàn Thịnh Thế. So với hai ông anh thì không dám nhận là giỏi, bởi vì thực sự là làm ăn không được như ý. Cũng chỉ là giám đốc kỹ thuật của bộ phận y tế thôi. Hoàng Gia Hạo cũng gào lên, không chịu thua kém. Lúc này, một hoa khôi của khoa công nghệ thông tin kinh ngạc kêu lên, đàn anh là giám đốc kỹ thuật của tập đoàn Thịnh Thế sao?
Cô nàng suýt nữa làm đổ rượu vang đỏ lên người vì quá kích động, nhưng lúc này cô không còn tâm trí đâu mà lo lắng những điều đó nữa, bởi vì lời nói của Hoàng Gia Hạo khiến cô quá đỗi bất ngờ. Ngành y tế vốn là ngành nghề hot hiện nay, một lập trình viên bình thường ở thành phố Thiên Hải kiếm được 20-30 ngàn một tháng là chuyện thường. Còn giám đốc kỹ thuật của một tập đoàn lớn như tập đoàn Thịnh Thế, mức lương hàng năm ít nhất phải là 2-3 triệu. Ngay lập tức, ánh mắt cô nhìn Hoàng Gia Hạo trở nên nóng bỏng. Đàn anh, hiện tại bộ phận của anh có tuyển thực tập sinh không? Cô bưng ly rượu vang lại gần, nũng nịu nói với Hoàng Gia Hạo, bộ ngực đầy đặn vô tình cọ sát vào lưng hắn ta. Hoàng Gia Hạo tâm thần sao động, cười đê tiện nói, dễ thôi, chẳng phải chỉ cần một câu nói của anh sao? Cô nàng y tê vui mừng khôn xiết, tuyệt quá, vậy thì em cảm ơn anh nhiều nhé, đàn anh. Lâm Đống và mấy người khác lặng lẽ liếc nhìn Hoàng Gia Hạo, trong lòng không khỏi cảm thán. Cái tên này, khoác lác thì giỏi rồi, sao có thể tùy tiện đồng ý với người ta như vậy chứ? Hắn ta có bản lĩnh đó sao? Trương Dịch cười bất đắc dĩ, tên này là kẻ phóng đại nhất, trong miệng chẳng có cửa gì cả. Hồi đại học, vì chuyện này mà hắn ta chẳng gây ra ít rắc rối. Cuối cùng, tất cả mọi người nhìn về phía Ngô Lực, đều rất tò mò muốn biết người đàn ông có vẻ ngoài bình thường này có gì đặc biệt. Hắn ta cười gượng gạo, tôi là trưởng phòng kế toán của một doanh nghiệp lớn. Trong phòng bao vốn đang náo nhiệt, bỗng chốc trở nên im lặng. Lý Hàn Đông và Lâm Đống ra sức nháy mắt với Ngô Lực, nhưng cuối cùng chỉ có thể bất lực xoa xoa trán. Tên này cũng thật thà quá đấy. Trương Dịch cũng không nhịn được cười, nhấp một ngụm rượu vang đỏ, Ngô Lực từ trước đến nay vẫn luôn thật thà như vậy. Mặc dù không thể nói là nhược điểm, nhưng khi cưa cẩm con gái thì đây quả thực không phải là ưu điểm. Bây giờ người ta chuộng kiểu cha nam hơn, làm gì có cô gái nào thích một chàng trai thật thà, hiền lành chứ. Quả nhiên, sau khi nghe Ngô Lực giới thiệu bản thân một cách rụt rè, các cô gái dần mất hứng thú với hắn ta. Mọi người nâng ly chúc tụng, ai nấy đều rất vui vẻ. Trương Dịch nhìn Ngô Lực đang vùi đầu ăn, không khỏi có chút đau lòng cho người bạn học thật thà này. Hắn bưng ly rượu, thoát khỏi vòng tay và bộ ngực mềm mại của hai cô gái bên cạnh, đi thẳng đến chỗ Ngô Lực. Có bạn gái chưa? Trương Dịch vừa đến đã hỏi. Ngô Lực nghe vậy, vội vàng lắc đầu, nhà cũng có giới thiệu đối tượng xem mắt, nhưng mà chưa đến đâu cả. Trương Dịch suy nghĩ một chút, không đến mức đó chứ. Cậu bây giờ dù sao cũng là sinh viên tốt nghiệp đại học loại giỏi, lại là trưởng phòng kế toán. Điều kiện như vậy mà ở quê không tìm được bạn gái sao? Quê của Ngô Lực là vùng núi, phần lớn thanh niên ở đó sau khi ra ngoài đều vào nhà máy làm công nhân. Ngay cả những thanh niên hổ báo lương tháng 3.000 đồng cũng có thể tìm được bạn gái, sinh con đẻ cái ngay trong nhà máy rồi về quê đăng ký kết hôn. Một chàng trai như Ngô Lực, ngoài việc hơi thật thà ra thì còn gì thua kém những thanh niên kia chứ, không thể nào không tìm được bạn gái. Ngô Lực cười khổ, họ đều chê tôi nhạt nhẽo, bảo tôi không biết nói chuyện. Nhưng mà, tôi đã rất tích cực rồi, ngày nào tôi cũng nhắn tin hỏi han họ rất nhiều. Cái đó, cậu đợi đã. Trương Dịch đưa tay cắt ngang lời Ngô Lực, để tôi đoán xem cậu nói gì nào. Chào buổi sáng, ăn cơm chưa, ngủ chưa, có đó không, đang làm gì? Cậu toàn hỏi như vậy phải không? Ngô Lực lộ vẻ kinh ngạc, sao cậu biết hay vậy? Đúng rồi, tôi toàn hỏi như vậy, có vấn đề gì sao? Trương Dịch, nhắc đến chuyện đi xem mắt, gã Hồ Thành bỗng chốc tỉnh rượu, tuôn ra hết những ấm ức trong lòng. Bây giờ tôi thật sự không hiểu nổi đám con gái bây giờ nghĩ gì nữa. Tôi quan tâm đến cô ta như vậy mà cô ta lại nói tôi bị điên, chẳng lẽ đầu óc họ có vấn đề à? Trương Dịch nhớn mày, ví dụ như nào? Ví dụ như cô gái mà dì tôi giới thiệu cho năm nay này. Tôi gửi lời mời kết bạn, cô ta đồng ý ngay. Tôi mới hỏi một câu em có biết anh là ai không mà đã đồng ý kết bạn, lỡ anh là người xấu thì sao? Anh xem, tôi quan tâm đến cô ta như vậy, lo cho sự an toàn của cô ta, mong cô ta nâng cao cảnh giác. Thế mà cô ta dám nói tôi có vấn đề. Chuyện đó tôi nhịn, sau đó nói chuyện phiếm về cuộc sống, tôi hy vọng cô ta có thể nhận ra ưu điểm tiết kiệm của tôi. Nên nói với cô ta là tôi ăn mì 3 bữa một ngày chỉ tốn có 12 đồng tiền ăn. Cô ta không khen thì thôi đi, lại còn nói tôi không hiểu cuộc sống. Chẳng lẽ ngày nào tôi cũng phải ăn ngon mặc đẹp à? Loại con gái như vậy thì sống chung được với nhau chắc. Nghe Hồ Thành nói xong, Trương Dịch bỗng cảm thấy dạ dày mình đau âm ỉ, nếu không nể mặt mũi của hắn ta, chắc chắn đã ôm bụng cười lăn cười bò rồi. Hắn chỉ có thể cố nhịn cười vỗ vai Hồ Thành, cậu nói đúng, loại con gái như vậy không xứng với cậu. Hồ Thành thở dài một hơi. Rượu vào rồi lại nhớ về những kỷ niệm đẹp nhất. Nếu không phải có chút men rượu, có lẽ hắn ta sẽ không bao giờ tâm sự với Trương Dịch những chuyện này. Giá như tôi có thể gặp được một cô gái như cô ấy. Cho dù cô ấy có bao nhiêu tật xấu, tôi cũng có thể bao dung. Người cậu đang nói đến là Phương Vũ Thiến à? Trương Dịch cười hỏi.
Hồ Thành cười hì hì, phải, cậu nói xem tôi có ngốc quá không, một nàng tiên nữ như cô ấy, làm sao tôi với tới được. Trong đầu Trương Dịch hiện lên hình ảnh Phương Vũ Thiến mà hắn gặp hôm trước. Vẻ ngoài của cô ta cũng được 6 đến 7 phần, nhưng lúc nào cũng tỏ ra lạnh lùng, ra vẻ ta đây là nữ thần. Thế nhưng thực chất, Trương Dịch biết rõ cô ta là loại phụ nữ ham hư vinh. Hồi còn đi học, thấy Trương Dịch nổi tiếng lại đẹp trai, liền muốn theo đuổi hắn, tiếc là Trương Dịch không để ý đến. Bây giờ thấy gã Hồ Thành kia có tiền liền quấn lấy hắn ta. Theo như Trương Dịch phỏng đoán, với bản tính háo sắc của gã Hồ Thành kia, 8 phần 10 là hai người họ đã. Xứng hay không xứng gì chứ? Trương Dịch nhìn Hồ Thành, ánh mắt có chút trêu chọc, có những người phụ nữ, cậu cho rằng cô ta là nữ thần, nhưng thực chất người ta đã, cậu đừng tự ti như vậy, nếu không sẽ chẳng bao giờ tìm được người phụ nữ tốt đâu. Hồ Thành đã hơi say, không hiểu ý tứ trong lời nói của Trương Dịch. Trương Dịch chỉ nói đến đây, có những chuyện không tiện nói thẳng ra, phải để cho bọn họ tự mình ngộ ra. Hắn trở về chỗ ngồi, nhìn mọi người đã hơi ngà ngà say. Rõ ràng là không khí này không còn thích hợp nữa. Thế là hắn vỗ tay, được rồi, cơm nước xong rồi, bây giờ đến hiệp 2. Đi nào, quán bar Dạ Lai Hương. Mọi người đều đã uống chút rượu, nghe nói đến quán bar, lập tức giơ hai tay hò reo. Lần trước để tìm ba ba, Trương Dịch có thể nói là đã đi hết tất cả các quán bar có tiếng ở thành phố Thiên Hải rồi. Loại quán bar dành cho hội viên như Hoa Sen Xanh thì hắn sẽ không đưa người đến đó. Không phải là không vào được, mà loại địa điểm đó chỉ thích hợp cho đám công tử bột đến đó chơi bời. Nói cách khác là không đủ loạn. Không đủ loạn thì có vẻ tao nhã hơn một chút, nhưng cũng không khiến người ta thỏa mãn. Mà Lý Hàn Đông bọn họ cần chính là được thỏa mãn. Cả đám gọi xe, thẳng tiến đến quán bar Dạ Lai Hương. Trước khi đến quán bar, Trương Dịch gọi điện thoại cho quản lý ở đó là ông Cảnh. Lần trước Trương Dịch cũng ở đó tìm được ba ba, sau đó cho ông Cảnh 1 triệu tiền boa, trực tiếp thu phục được ông ta. Thế nên Trương Dịch vừa lên tiếng, ông Cảnh lập tức sắp xếp ngay. Anh yên tâm, tôi đã giữ lại chỗ ngồi và phòng VIP tốt nhất cho anh rồi. Vậy phiền anh rồi. Không phiền, Trương Tổng có thể đến đây chơi là vinh hạnh của quán bar chúng tôi. Lát nữa đừng gọi tôi là Trương Tổng, tôi không muốn để lộ thân phận, gọi tôi là cậu chủ được rồi. Vâng, cậu chủ. Cuộc gọi vừa kết thúc, ông Cảnh lập tức gọi nhân viên đến dọn dẹp. Khi Trương Dịch dẫn một nhóm các cô gái đến nơi thì cũng đã gần 11 giờ tối. Nhưng với quán bar thì đây mới chỉ là bắt đầu. Đi thôi, hôm nay mọi chi phí, cậu chủ bao hết. Trương Dịch hào phóng nói với mọi người. Ô. Cảm ơn Trương Dịch học trưởng. Hi hi, học trưởng, trong lòng em anh còn tuyệt vời hơn cả Trương Dịch tổng tài nữa. Một nhóm đàn em cười rạng rỡ. Lý Hàn Đông và những người khác nhìn thấy quy mô của quán bar Dạ Lai Hương cũng có chút ngạc nhiên. Bởi vì ban đầu họ tưởng Trương Dịch muốn dẫn họ đến một quán bar nhỏ, chi tiêu sẽ không quá cao. Thế nhưng quy mô của Dạ Lai Hương ở thành phố Thiên Hải rõ ràng thuộc hàng quán bar hạng 2 chỉ sau Hoa Sen Xanh. Ở đây chi phí bình quân đầu người lên đến vài nghìn. Trương Dịch muốn mời gần 20 người họ đến đây tiêu xài, chắc chắn là một khoản chi không nhỏ. Anh bạn, ở đây có đắt quá không vậy? Lý Hàn Đông có chút ngại ngùng nói. Trương Dịch nhìn mấy người họ, cười lắc đầu, mấy cậu không cần phải lo lắng, quản lý ở đây là bạn tôi. Anh ta đưa tôi giá thấp nhất, chỉ cần trả tiền rượu thôi, giá gốc rất rẻ. Lý do mà chi phí ở quán bar cao như vậy không phải là do rượu đắt, mà là do phí dịch vụ cao. Tất nhiên, phí dịch vụ đã được tính vào giá trị gia tăng của rượu và chỗ ngồi. Về phần giá thực của những chai rượu đó, khi mang ra ngoài thì không cao như vậy. 20 người này vốn đã ăn cơm no rồi, cũng không uống được bao nhiêu. Lý Hàn Đông và những người khác lúc này mới yên tâm, tất cả đều là anh em ở chung ký túc xá 4 năm, họ đương nhiên không thể để Trương Dịch phải chi tiêu quá nhiều. Ông Cảnh biết Trương Dịch sắp đến nên đã sớm dẫn người ra trước cửa quán bar chờ. Họ vừa xuống xe, ông Cảnh và mấy nhân viên bảo vệ đã chạy đến, vẻ mặt ân cần nói, cậu chủ, cậu đến rồi sao? Phòng VIP và chỗ ngồi bên trong đã sắp xếp xong xuôi, mời vào trong. Trương Dịch ôm eo thon nhỏ của Triệu Thế Hy, mỉm cười gật đầu, À, đây là bạn của tôi, sau này họ đến chơi, phiền anh chiếu cố một chút. Ông Cảnh vội vàng nói, cậu chủ cứ yên tâm, sau này mọi người đến chơi, tôi nhất định sẽ đưa ra giá ưu đãi nhất. Trương Dịch lại giới thiệu với những người khác, đây là bạn tôi, ông Cảnh, là quản lý ở đây, sau này mọi người đến chơi có thể tìm ông ấy. Mọi người nhìn thấy cảnh này đều có chút kinh ngạc. Nhìn qua là biết ông Cảnh có thân phận không hề thấp, thế mà trước mặt Trương Dịch lại khách sáo như vậy. Trương Dịch nói là bạn bè, nhưng bạn bè sao lại lễ phép khách sáo như vậy? Thái độ của ông Cảnh với Trương Dịch nhìn ngược lại giống như là cấp dưới vậy. Thế nhưng lúc này tâm trí của mọi người đều không đặt ở đây, trong mắt Lý Hàn Đông.
Lâm Đống và mấy người kia chỉ có đôi chân dài miên man và bộ ngực đầy đặn của các cô đẹp, vì thế vừa kêu gào vừa xông vào quán bar. Chúng ta cũng vào thôi. Trương Dịch mỉm cười nhạt, ôm Triệu Thế Hy đi vào quán bar. Quán bar mờ ảo, tiếng nhạc DJ cực kỳ sôi động, ông Cảnh dẫn một đám người đến khu vực phòng VIP và chỗ ngồi tốt nhất. Trương Dịch không thích ngồi ở khu vực chỗ ngồi bên ngoài, nên cùng Triệu Thế Hy đi vào một phòng VIP. Còn có 7, 8 cô gái cũng chen chúc lại gần, vây quanh Trương Dịch. Lý Hàn Đông và đám bạn, mỗi người ôm 2 cô gái, tiến về phía những dãy ghế riêng biệt. Men rượu cùng ánh đèn mờ ảo như tiếp thêm cho chúng dũng khí. Lão Cảnh không gọi phục vụ mà tự tay lo liệu cho đám thanh niên. Trương công tử, anh dùng gì ạ? Trương Dịch dựa người vào sofa êm ái, liếc nhìn 2 cô gái bên cạnh, để các cô ấy chọn đi, thích gì cứ gọi, đừng tiết kiệm cho tôi. Nghe Trương Dịch hào phóng như vậy, đám con gái đều vui mừng khôn xiết. Đàn anh thật là tốt. Cảm ơn đàn anh. Triệu Thế Hy ngồi bên cạnh Trương Dịch, vẻ mặt ngưỡng mộ nhìn hắn. Cô biết rõ, Trương Dịch lái Bentley 180 triệu đến đây, chắc chắn là rất giàu có. Tuy nhiên, nhìn thấy nhiều chị em trong câu lạc bộ khiêu vũ đi theo như vậy, trong lòng cô có chút ghen tị. Trương Dịch ngáp một cái, gục đầu lên chiếc gối tự nhiên là Triệu Thế Hy, 2 chân gác lên cặp đùi trắng nõn của cô gái bên trái. Tiêu xài ở nơi này, một đêm cùng lắm là hơn 1 triệu, cứ để bọn họ quậy phá đi. Những nơi như quán bar, hộp đêm, Trương Dịch đến chơi cứ như về nhà, cũng không có biểu hiện gì là quá phấn khích. Về phần phụ nữ, bên cạnh hắn chưa bao giờ thiếu. 50 nữ hầu trong nhà hắn, mỗi người đều là cực phẩm có thể làm khuynh đảo cả hộp đêm. Hắn đến đây chỉ đơn thuần là tận hưởng bầu không khí cuồng nhiệt bên trong và dẫn anh em ra ngoài hưởng thụ phúc lợi thôi. Còn Lý Hàn Đông, Lâm Đống, Hoàng Gia Hào thì chơi rất vui vẻ. Quán bar Dạ Lai Hương ở thành phố Thiên Hải thuộc loại hình cao cấp, môi trường được bố trí rất tốt. DJ ở giữa sân khấu đều là những nhân vật lớn từng tham gia các lễ hội âm nhạc lớn, chơi những đĩa nhạc sôi động nhất. Những cô gái xung quanh cũng được mời đến với giá cao ngất ngưởng, ai nấy đều mặc trang phục hở hang, để lộ phần lớn eo lưng, thậm chí cả khe mông, lắc lư theo điệu nhạc trên sàn catwalk. Trong môi trường này, hormone và dopamine của con người đều được tiết ra với tốc độ chóng mặt. Rất nhanh chóng, trong bóng tối, đã có người bắt đầu hoạt động bản năng nguyên thủy nhất của con người. Các cô gái trong phòng bao riêng bị ảnh hưởng, nhưng Trương Dịch lại không có ý định đó, nhiều nhất chỉ là động tay động chân, làm một số động tác xoa bóp mỡ thừa. May mà bên hắn rượu ngon không thiếu, cứ để các cô uống thoải mái. Không lâu sau, nhiều cô gái đã say xỉn, thậm chí có vài người không kìm được lòng mà ôm lấy nhau, bắt đầu cởi quần áo, vuốt ve và hôn nhau. Chỉ có Ngô Lực đến nơi này lại cảm thấy có chút không hợp. Anh chàng này tính tình thật thà, lại không giỏi uống rượu, cộng thêm kỹ năng tán gái bằng không, cho nên mọi người đều đến chơi, bên cạnh hắn ta lại không có một nữ sinh nào. May mà có một nữ sinh thấy hắn trầm mặc như vậy, liền chủ động cầm chai rượu đến tìm anh uống. Kết quả, anh chàng buông một câu quan tâm, con gái con đứa uống nhiều rượu không tốt đâu. Cô gái đó lập tức bực mình, đẩy hắn ta một cái, khỉ thật, anh có phải đàn ông không vậy? Chán chết. Nói xong liền xách chai rượu xuống sàn nhảy, lắc lư cùng những người đàn ông khác. Ngô Lực cũng thấy ấm ức, nói thật, lần đầu tiên đến nơi này hắn ta cũng hơi căng thẳng. Tuy nhiên, cảm nhận được sự cuồng hoan vô trật tự dưới ánh đèn mờ ảo và âm nhạc kích thích này, trong lòng hắn ta cũng bắt đầu có chút dao động. Hóa ra trong quán bar là như thế này, đúng là vui thật. Chỉ là hơi tốn kém, hắn ta bổ sung một câu. Thế là, hắn ta quyết định đi vệ sinh một lát. Ngô Lực rút mấy tờ giấy vệ sinh trên bàn rồi đi về phía nhà vệ sinh. May mà trong quán bar ánh sáng khá mờ, cho nên cũng không ai nhìn thấy sự ngại ngùng của hắn ta. Đi qua đám đông đến nhà vệ sinh, Ngô Lực bỗng nghe thấy bên trong có tiếng nam nữ thì thầm. Hắn ta không nghĩ nhiều, đẩy cửa định vào giải quyết nỗi buồn trước rồi tính. Nhưng vừa mở cửa, một cặp nam nữ đang tán tỉnh nhau trước bồn rửa tay đồng loạt nhìn qua. Ánh mắt Ngô Lực chạm phải họ, trong nháy mắt, ba người đều sững sờ. Sau khi nhìn rõ mặt nhau, đồng tử Ngô Lực đột nhiên co rút lại, trong đầu trống rỗng. Bởi vì đôi nam nữ trước mặt không phải ai khác, lại đúng là Hồ Thành và nữ thần trong mộng của anh ta, Phương Vũ Thiến. Quần của Hồ Thành đang kéo xuống một nửa, đặt Phương Vũ Thiến lên trên bồn rửa tay. Còn váy của Phương Vũ Thiến thì kéo lên đến eo, hai chân trắng muốt đang kẹp chặt lấy eo Hồ Thành. Một chiếc nơ bướm bằng ren màu đen được gắn trên đôi giày cao gót, trông vô cùng khiêu gợi. Hồ Thành cảm thấy như sét đánh ngang tai, cả người muốn nổi giận nhưng lại không biết trút giận vào đâu, đành đứng ngây ra đó nhìn hai người. Ngược lại, Hồ Thành và Phương Vũ Thiến khi nhìn thấy người tới là Ngô Lực liền bình tĩnh hơn một chút. Hồ Thành trừng mắt nhìn hắn ta, hung dữ nói, nhìn cái gì, chưa thấy bao giờ à, cút ra ngoài mau. Rõ ràng Ngô Lực đã phá hỏng chuyện tốt của hắn ta,
khiến hắn ta rất khó chịu. Lúc này, Phương Vũ Thiến bỗng gọi, Ngô Lực, đợi một chút. Nghe thấy Phương Vũ Thiến gọi, hắn ta lập tức kích động nhìn cô. Phải chăng là cô ấy bị ép buộc, rồi bị mình phát hiện ra? Hay là cô ấy muốn cầu cứu mình, nếu mình cứu cô ấy, liệu hai người? Trong phút chốc, hắn ta đã tự biên tự diễn ra một câu chuyện trong đầu. Phương Vũ Thiến vẫn giữ nguyên tư thế mờ ám, lấy từ trong túi xách ra 20 đồng đưa cho Ngô Lực. Hồ Thành cũng lên tiếng nhắc nhở, còn không mau đi. Ngô Lực như bị dội một gáo nước lạnh từ đầu xuống, cả người như muốn nứt ra tại chỗ. Bình thường gặp phải tình huống này, đáng lẽ hắn ta phải tức giận mới đúng, vì sự sỉ nhục này hầu như không một người đàn ông nào có thể chịu đựng được. Nhưng mà, thật sự có những người có thể chịu đựng được, ví dụ như Ngô Lực. Hắn ta ngơ ngác rời khỏi nhà vệ sinh, lúc đi còn thấy hai người đang cãi nhau, hình như Hồ Thành khá sốt ruột, nhưng Phương Vũ Thiến nhất quyết bắt hắn ta phải dùng bao. Hắn ta nhìn 20 đồng trong tay, ma xui quỷ khiến thế nào lại nhận lấy. Dù sao đây cũng là tiền của nữ thần đưa, trên đó còn có mùi hương của cô ấy. Ngô Lực vô thức đưa 20 đồng lên ngửi thử, kết quả không ngửi thấy mùi hương gì, ngược lại còn ngửi thấy một mùi rất quen thuộc, thường xuyên xuất hiện trên tay hắn ta. Ngô Lực suýt nữa thì nôn ra, nhưng đã hứa với nữ thần rồi. Đã hứa với nữ thần thì nhất định phải làm được, như vậy mới có thể ghi điểm trong lòng cô ấy. Suy nghĩ một hồi, hắn ta nhìn thấy anh Cảnh đang hút thuốc ở gần quầy bar, do dự một chút rồi đi tới. Ngô Lực tìm thấy anh Cảnh, nịnh nọt hỏi, anh Cảnh, cho em hỏi chút, gần đây có chỗ nào bán bao cao su không ạ? Anh Cảnh thấy là bạn của Trương Dịch, liền cười nói, cái này cần gì phải mua, anh cho cậu một hộp, cầm lấy mà dùng. Nói rồi anh ta dặn dò đàn em, lấy cho cậu ấy một hộp loại xịn. Chỗ như thế này không thiếu bao cao su, tuy anh Cảnh quản lý ở đây nhưng bản thân anh ta thỉnh thoảng cũng có lúc cần dùng đến. Bởi vậy, có thể nói thứ đó là vật bất ly thân. Ngô Lực có chút ngại ngùng, vậy em trả tiền cho anh. Làm gì có chuyện anh Cảnh lấy 20 đồng. Anh ta xua tay lia lịa nói, cậu là bạn của Trương thiếu gia, cậu ấy là khách quý của chúng tôi. Chút đồ này mà tôi còn lấy tiền thì thật sự không còn mặt mũi nào gặp lại cậu ấy nữa. Trong lòng Ngô Lực cũng dâng lên muôn vàn cảm xúc. Hôm nay chứng kiến sự oai phong của Trương Dịch, trong lòng hắn ta vô cùng ngưỡng mộ. Có thể tự do ra vào phòng tập của câu lạc bộ khiêu vũ, lại còn được Hoa Khôi và một dàn mỹ nữ vây quanh. Kể cả đến quán bar, người của quán bar cũng nể mặt hắn như vậy. Trương Dịch thật sự lợi hại. Nghĩ đến đây, Ngô Lực quay đầu lại nhìn về phía phòng bao. Phòng bao được che bằng rèm trâu, không nhìn rõ cảnh tượng bên trong, nhưng vẫn có thể mơ hồ nhìn thấy Trương Dịch đang nằm gối đầu lên đùi của 7-8 cô gái, nhắm mắt nghỉ ngơi. Là đàn ông mà có thể sống đến mức này, cơ bản là đã có thể hưởng thụ mọi lạc thú của nhân gian rồi. Triệu Lực thầm ghen tị nghĩ. Đàn em của lão Cảnh cầm một hộp bao cao su đưa cho Triệu Lực, Triệu Lực vội vàng chạy vào nhà vệ sinh, sợ chậm trễ chuyện tốt của Phương Vũ Thiến. Đàn em của lão Cảnh nhìn Triệu Lực ủ rũ, trêu chọc cười nói, anh Cảnh, ông anh này trông hơi yếu thế nhỉ, không giống như hay ra ngoài chơi. Lão Cảnh cười he he, chắc là gà mờ, đây là người Trương công tử đích thân dẫn đến, chú ý một chút. Mấy tên đàn em đương nhiên biết Trương Dịch là ai, vội vàng gật đầu nói, anh cứ yên tâm, bọn em biết rồi. Lão Cảnh liếc mắt nhìn về phía phòng bao, cầm một chai rượu Black Label từ quầy bar đi tới. Trương Dịch không có sở thích lâm trận trong quán bar, người có thân phận như hắn không phải hạng cầm thú, có sở thích khoe khoang. Cho nên hắn chỉ chơi vài trò chơi với đám con gái, để họ chơi xúc xắc, uống rượu, khiêu vũ, cởi đồ gì đó. Tối đa là chơi trò thoa kem rửa mặt hay mông trần. Bên phía Lý Hàn Đông và Lâm Đống đã chiến đấu 2 hiệp, lúc này đã bước vào thời kỳ hiền chiết. Thế là đều cầm chai rượu đến uống với Trương Dịch. Chơi vui chứ? Trương Dịch mỉm cười hỏi. Ba người nhìn Trương Dịch với vẻ mặt biết ơn, trên mặt mỗi người đều là sự thỏa mãn và mệt mỏi. Anh bạn, lần này nhờ có cậu tổ chức đấy. Chuyện nhỏ thôi mà, không đáng gì. Trương Dịch xua tay, quán bar thì tôi chơi chán rồi, thỉnh thoảng đến đây giết thời gian thôi. Nhưng mà nếu mấy cậu thích, sau này cứ đến thoải mái. Lão Cảnh là người quen của tôi, sẽ giảm giá cho. Hắn nghiêng người, mơ hồ nói, tôi cũng giới thiệu cô gái đó cho anh. Mắt Lâm Đống ba người sáng rực. Đại ca, sau này anh là đại ca ruột của em. Người dẫn dắt cuộc đời em. Mấy người bạn cùng phòng cũng ly uống rượu, Triệu Thế Hy và mấy cô gái xinh đẹp nhất cũng đi theo tiếp rượu. Nhưng lúc này, phần lớn các cô gái đều đã chơi rất hay. Nhân lúc hơi men, nằm xuống hết mấy em, còn một phần vào sàn nhảy. Lúc này, lão Cảnh cũng cầm chai rượu đi tới. Trương công tử, mấy vị chơi có vui vẻ không? Lão Cảnh hơi khom người hỏi. Trương Dịch nhìn ba người kia, mấy cậu thấy chơi thế nào? Hoàng Gia Hạo ba người chiếm được tiện nghi, đương nhiên là vui vẻ không thôi.
Không còn gì để chê, quán của lão Cảnh được đấy, lần sau tôi nhất định ghé. Đúng vậy, tôi cũng thế. Nhưng Trương Dịch mơ hồ cảm thấy có gì đó không đúng, hắn đảo mắt nhìn xung quanh, mới nhớ ra Triệu Lực không thấy đâu. Hắn tò mò hỏi, này, Triệu Lực chạy đi đâu rồi? Mấy người vừa rồi đều bận rộn, ai rảnh để ý đến người khác làm gì? Bây giờ nghe Trương Dịch hỏi, mới nhớ ra, hắn ta biến mất rồi. Vừa nãy hình như thấy cậu ta ở chỗ kia mà, sao giờ không thấy đâu nữa? Có khi nào về trước rồi không? Lão Cảnh nghe Trương Dịch hỏi, cười đi tới rót cho mấy người một ly rượu. Mấy vị, người bạn kia của mấy vị hình như hơi nhút nhát. Ở ngoài chơi không được, chạy vào nhà vệ sinh rồi. Trương Dịch lắc ly rượu sâm panh trong tay, cười lắc đầu, người khác vào nhà vệ sinh chưa chắc đã làm gì, nhưng hắn ta vào nhà vệ sinh thì đúng là đi giải quyết nỗi buồn rồi. Lý Hàn Đông nhớn mày, cười xấu xa nói, tao xem chưa chắc đâu. Mấy người đàn ông nhìn nhau, sau đó đồng thời lộ ra nụ cười đầy ẩn ý. Sống cùng nhau 4 năm rồi, chút ăn ý này vẫn có. Cũng đúng, cậu ta cũng không biết tán gái, nhưng nhìn người ta vui vẻ như vậy, bản thân nóng người cũng là chuyện bình thường. Ha ha ha, tên này đúng là, ông đây đã giúp mày như vậy, tìm 10 mấy em xinh đẹp đến đây. Kết quả là hắn ta một em cũng không xử lý được, tên Vũ Lực này đúng là kém cỏi. Lão Cảnh lại lắc đầu, không phải, cậu ta vừa mới hỏi chúng ta chỗ nào bán bao cao su. Lời này vừa nói ra, hiện trường xuất hiện một thoáng yên tĩnh. 4 người Trương Dịch trợn tròn mắt, nhìn nhau với vẻ không dám tin. Lý Hàn Đông lên tiếng trước, nghi hoặc nói, không lẽ nào, Vũ Lực hôm nay cũng khai khiếu rồi. Trương Dịch hít sâu một hơi, ánh mắt có chút nghiêm túc nói, theo kinh nghiệm của tôi, tên này nói không chừng vẫn còn là trai tân. Nói cách khác, đây là lần đầu tiên của cậu ta. Ánh mắt của mấy người đồng thời trở nên nghiêm túc và nóng bỏng, sau đó kiên quyết đứng dậy. Đi mau, màn hay này chúng ta phải xem cho kỹ. Mấy người cẩn thận một chút, đừng dọa cậu ta sợ quá mà xỉu đấy. Lần đầu tiên mà có bóng ma tâm lý, có thể cả đời này coi như xong. Triệu Thế Hy thấy có chuyện náo nhiệt, cũng chạy theo, tôi cũng muốn xem, tôi cũng muốn xem. Ai ngờ Trương Dịch lại ấn cô nàng xuống ghế sofa, em muốn xem, lát nữa anh cho em xem thỏa thích, lần này thôi nhé, ngoan ngoãn ở yên đấy. Có trò hay để xem, họ đương nhiên là không thể bỏ qua. Đặc biệt là chuyện như thế này, nghĩ thôi đã thấy thú vị rồi. Mà lúc này, Vũ Lực đang do dự, trong lòng rối bời cầm một hộp bao cao su đi đến trước nhà vệ sinh. Đến cửa, bên trong đã vang lên tiếng rên rỉ không thể kìm nén. Vũ Lực rất lịch sự gõ cửa, tôi có thể vào trong không? Tiếng mắng của Hồ Thành đột nhiên vang lên, nhanh lên, để chúng tôi đợi lâu như vậy. Vũ Lực vô cùng ấm ức, lúc này mới đẩy cửa bước vào, bên trong rõ ràng vừa trải qua một phen kịch liệt, bởi vì Phương Vũ Thiến đang thở dốc, đầu tóc rối bời, khóe miệng cũng có chút ẩm ướt. Cúc áo trên ngực đều bị cởi tung, để lộ ra một mảng da trắng nõn nà. Đây là điều mà hắn ta hàng đêm mong ước, vì vậy nhìn đến mức có chút ngây người. Hồ Thành thấy Vũ Lực vẻ mặt say mê nhìn chằm chằm vào cơ thể Phương Vũ Thiến, nhất thời cảm thấy đắc ý vô cùng, lại có chút tức giận vì hắn ta đến quấy rầy. Thế là hắn ta giật lấy hộp bao cao su trong tay đối phương, sau đó hung hăng đẩy Vũ Lực ra ngoài. Đừng ở đây chắn mắt, cút ra ngoài cho tôi. Phương Vũ Thiến cũng trừng mắt nhìn Vũ Lực nói, hôm nay chuyện xảy ra ở đây ai cũng không được nói ra, nhớ chưa? Vũ Lực bị đẩy một cái loạng choạng, hắn ta bất lực nhìn mọi thứ trước mặt. Nữ thần trong lòng hắn ta như một con gà mái, quần áo xộc xệch quấn lấy Hồ Thành, sau đó tức giận trừng mắt nhìn mình. Ánh trăng sáng đẹp đẽ trong lòng cậu ta nhiều năm qua, giờ phút này hoàn toàn sụp đổ. Đúng lúc này, phía sau đột nhiên vang lên một tràng tiếng cười quái dị. Yên tâm đi, cậu ta có nói hay không cũng không sao, dù sao chúng tôi cũng đã nhìn thấy hết rồi, ha ha ha. Vũ Lực ngẩng đầu lên, chợt thấy Trương Dịch, Lý Hàn Đông mấy người đang đứng ở ngoài nhà vệ sinh, hơn nữa mỗi người đều cầm điện thoại, vẻ mặt cười cợt đang quay phim. Phương Vũ Thiến sợ đến mức mặt mày tái mét, hét lên một tiếng định nhảy xuống từ bồn rửa tay. Lúc này Hồ Thành cũng không còn quan tâm đến đau đớn nữa, vội vàng nhét thứ đó vào, sau đó luống cuống chỉ vào Trương Dịch quát, làm gì vậy, mấy người đang quay cái gì? Trương Dịch nháy mắt mấy cái, áy náy cười với hai người, đừng để ý đến chúng tôi, hai người cứ tiếp tục đi. Chúng tôi chỉ là người ghi lại hiện trường thôi. Ôi chao, vừa rồi cảnh tượng đó thật sự là một khung cảnh rất hoàn hảo. Hắn đưa điện thoại cho Lý Hàn Đông mấy người xem qua. Tuy rằng trong hình ảnh có vẻ như do không phải máy quay chuyên nghiệp, có thể không được hoàn hảo lắm. Nhưng tôi cho rằng cho dù nhìn từ tính nghệ thuật hay tính chuyên nghiệp, đều có thể cho điểm cao. Lý Hàn Đông xem xét một hồi, nghiêm túc gật đầu, không sai, hơn nữa ánh sáng trong nhà vệ sinh rất tốt. Góc độ này có thể quay được hoàn hảo vẻ dữ tợn trên mặt nam chính và sự vui vẻ của nữ chính. Tác phẩm này tôi cho 90 điểm.
Trương Dịch vỗ tay, quyết định vậy đi, tác phẩm tuyệt vời thế này mà chiếu trong lễ kỷ niệm thành lập trường, chắc chắn sẽ lưu danh sử sách. Chủ ý hay, quá tuyệt vời. Tôi giơ hai tay tán thành, đến lúc đó Hồ Thành, à không, Hồ Tổng với cô Phương nổi tiếng luôn đấy. Hoàng Gia Hạo cùng đám bạn nhìn Hồ Thành và Phương Vũ Thiến cười nham hiểm. Trước giờ Phương Vũ Thiến và Hồ Thành chưa bao giờ để ý đến Ngô Lực, bọn họ chỉ coi hắn ta như một tên cuồng si, sai gì làm nấy. Thế nhưng Trương Dịch và Lý Hàn Đông thì khác. Trương Dịch và Hồ Thành vốn không ưa gì nhau, bây giờ lại bị quay được cảnh này, lỡ truyền ra ngoài thì phiền phức to. Bình thường thì cũng chẳng sao, dù sao Hồ Thành vốn là kẻ phong lưu bên ngoài. Nhưng oái oăm thay, ngày mai hắn ta phải lên phát biểu ở viện, lỡ đoạn video này bị lộ ra ngoài, thể diện còn đâu nữa. Huống hồ, chuyện này còn ảnh hưởng đến việc theo đuổi Đồng Tiểu Đại. Phương Vũ Thiến trốn sau lưng Hồ Thành, mặt mày tái mét. Cô ta vốn là kẻ ham hư vinh, thích giả nai tơ, bây giờ bị phát hiện vụng trộm với Hồ Thành trong nhà vệ sinh, sau này còn mặt mũi nào nhìn ai. Hồ Thành, anh mau nghĩ cách đi. Cô ta hạ giọng, nắm chặt áo hắn ta. Yên tâm, để anh lo. Hồ Thành mặt mày âm trầm đáp. Hắn ta nhìn Trương Dịch cùng đám bạn đang cười nham hiểm ngoài nhà vệ sinh, lạnh lùng nói, Trương Dịch, cậu muốn thế nào? Chuyện này hình như không liên quan gì đến cậu nhỉ? Tôi có nói chuyện này liên quan đến tôi đâu. Trương Dịch giơ hai tay ra vẻ vô tội, nói với Lý Hàn Đông và những người khác, chúng tôi chỉ là tò mò chút thôi, mà cũng thích chia sẻ cho vui thôi. Đúng không? Đúng, đúng. Lý Hàn Đông và những người khác cười lớn hưởng ứng. Thấy chưa, mọi người đều giống tôi thôi, chúng tôi không có ác ý gì đâu. Chỉ đơn thuần là muốn chia sẻ niềm vui này với bạn bè trong trường. Hồ Thành, à nhầm, Hồ Tổng, anh cũng nghĩ vậy phải không? Trương Dịch lắc lắc điện thoại, cười hỏi. Hồ Thành nuốt nước bọt, sắc mặt dịu xuống. Cái kia, Trương Dịch à, chúng ta đều là bạn học, có gì từ từ nói. Trước giờ tôi vẫn luôn kính nể cậu, cậu là đàn ông con trai. Không thể nào làm chuyện hèn hạ thế này được, đúng không? Đừng, anh quá khen. Thật ra tôi đây, làm người tốt lâu rồi, thỉnh thoảng cũng muốn làm kẻ xấu cho vui. Mọi người nói có đúng không? Trương Dịch cười lớn, đúng, chơi cho vui thôi, anh còn chơi vui vẻ trong nhà vệ sinh được, chúng tôi sao kém anh được. Hoàng Gia Hạo lên tiếng. Nhìn thấy Trương Dịch không có ý định nhượng bộ, rõ ràng là muốn hắn ta mất mặt, Hồ Thành tức đến run người. Cậu muốn cái gì? Nói giá đi, bao nhiêu tiền mới chịu xóa video? Trương Dịch liếc nhìn Ngô Lực với dáng vẻ như bị chơi đến kiệt quệ, trong lòng dâng lên một chút thương hại. Sau đó, hắn nhìn Hồ Thành, bĩu môi, Hồ Tổng bây giờ giàu lắm nhỉ? Tiếc là, tôi vẫn chưa nghĩ ra cách nào để chơi anh, hay là, hôm nay anh trả tiền dự đi. Nói rồi, Trương Dịch quay sang Lão Cảnh, hôm nay Hồ Tổng bao bọn tôi, lát nữa tìm hắn ta lấy tiền. Nhìn thái độ của Trương Dịch, Lão Cảnh sao không hiểu hắn muốn chơi Hồ Thành. Nếu không, đừng nói một bữa ăn chơi, với Trương Dịch mà nói, vài triệu cũng chỉ là chuyện nhỏ. Hắn ta gật đầu, nhìn Hồ Thành với vẻ mặt thê thảm, cười hê hê, Hồ Tổng phải không? Hôm nay anh bao cậu Trương, không vấn đề gì chứ? Hồ Thành siết chặt nắm đấm, liếc nhìn đám người Trương Dịch, tổng cộng có 4 người. Nếu chỉ là chi phí của 4 người, vậy vẫn có thể chấp nhận được. Nhưng Trương Dịch cố tình chọc tức hắn ta, chỉ vào phòng hát và khu vực ghế sofa phía sau, à, chúng tôi còn đi cùng 16 em út nữa. Lão Cảnh, mấy em ấy vẫn chưa chơi đã, cho mỗi người thêm một chai Black Label. Hồ Thành tức giận gầm lên, cái gì? Mỗi người một chai Ace of Space. Trương Dịch, cậu đùa tôi à? Một chai Ace of Space đã mấy chục nghìn rồi, bọn họ có đến 20 người, chẳng phải là 600-700 nghìn đồng sao? Trương Dịch chậm rãi lấy từ trong túi áo ra một hộp thuốc lá du giang thượng hạng, Lão Cảnh ân cần bật lửa giúp hắn. Phù, Trương Dịch nhả ra một ngụm khói trắng, thản nhiên nhìn chằm chằm Hồ Thành, tôi muốn chơi cậu đấy, thì sao? Lý Hàn Đông khoanh tay bước tới, cười lạnh nói, bọn tôi có ép buộc cậu đâu, quyền lựa chọn nằm trong tay cậu. Nếu cậu từ chối, bọn tôi đi ngay bây giờ cũng được mà. Nhưng ngày mai, toàn thể thầy cô và học sinh trong trường sẽ được xem màn trình diễn nghệ thuật đặc sắc của hai người đấy. Phương Vũ Thiến sợ đến mức toàn thân run rẩy, nếu như vậy, cô ta không còn mặt mũi nào để sống nữa. Cô ta vội vàng kéo áo Hồ Thành, đồng ý với hắn đi, nếu không chúng ta xong đời. Hồ Thành siết chặt nắm tay, trong lòng đầy nhục nhã. 600-700 nghìn đồng tuy rằng không phải hắn ta là không trả nổi, nhưng đối với hắn ta mà nói đây cũng không phải là một số tiền nhỏ. Bị Trương Dịch bọn họ uy hiếp trắng trợn như vậy khiến trong lòng Hồ Thành vô cùng phẫn nộ. Hắn ta chỉ vào mũi Trương Dịch, tức giận mắng, Trương Dịch, tao không tin mày dám làm như vậy. Nếu mày dám tung video đó ra, tao sẽ báo cảnh sát bắt mày lại. Lý Hàn Đông mấy người nghe hắn ta nói vậy, trong lòng cũng có chút khẩn trương.
Dù sao quay lén video ân ái của người khác tung lên mạng, thật sự là chuyện vi phạm pháp luật. Chỉ có Trương Dịch vẻ mặt ung dung, được thôi, cậu đi báo cảnh sát đi. Tôi muốn xem, cậu có bằng chứng gì chứng minh chuyện này là do tôi làm. Lão Cảnh đứng bên cạnh Trương Dịch, vẻ mặt nịnh nọt. Hồ Thành trong lòng trùng xuống, nếu thật sự điều tra, quán bar này có Lão Cảnh giúp hắn, bản thân hắn căn bản không tìm được chứng cứ nào. Dù sao loại chuyện lan truyền trên mạng này, muốn làm bí mật thì quá đơn giản. Người ta chỉ cần chú ý một chút, hắn thật sự không tìm ra chứng cứ. Đi thôi, xem kịch vui đủ rồi, nên để lại không gian cho người ta tiếp tục chuyện chưa làm xong, mai gặp. Trương Dịch dí đầu thuốc lá vào lòng bàn tay Lão Cảnh dập tắt, sau đó xoay người rời đi. Phương Vũ Thiến và Hồ Thành lúc này mới thật sự hoảng sợ. Trương Dịch mà đi rồi, bọn họ sẽ hoàn toàn thân bại danh liệt. Khoan đã, Trương Dịch, tôi thanh toán hóa đơn cho mấy người là được chứ gì. Hồ Thành vội vàng hướng Trương Dịch hô lớn. Nhưng mà, mày phải xóa video trước mặt tôi. Trương Dịch lạnh lùng liếc hắn ta một cái, cười khẩy nói, xem tâm trạng của tôi đã, tạm biệt. Nói xong, hắn ta mang theo Lý Hàn Đông mấy người cười lớn rời đi. Hồ Thành nhìn bóng lưng Trương Dịch khuất dần, âm thầm siết chặt nắm đấm, hận không thể lập tức xông lên đánh cho Trương Dịch một trận. Nhưng hắn ta rốt cuộc vẫn nhịn xuống, bởi vì trước kia hắn ta đã từng làm như vậy rồi, kết quả ngược lại là bản thân bị đánh cho một trận tơi bời. Trương Dịch, mày cứ đợi đấy, tao nhất định phải bắt mày quỳ xuống dập đầu nhận lỗi với tao. Hồ Thành nghiến răng nghiến lợi nói. Phương Vũ Thiến thấy nguy cơ đã được giải trừ, có chút do dự, sau đó nói với Hồ Thành, chúng ta có nên tiếp tục không? Cút. Hồ Thành lúc này còn tâm trạng nào mà làm chuyện đó nữa, phản tay đẩy Phương Vũ Thiến ra khỏi người, sau đó tức giận đi về phía trước. Lão Cảnh đã cho hai tên đàn em đứng chờ ở đây, trực tiếp chặn hắn ta lại. Tiên sinh, ngài muốn đi đâu vậy? Hồ Thành kinh ngạc nhìn bọn họ, các người có ý gì? Hai tên đàn em nhìn Hồ Thành với vẻ mặt cà lơ phất phơ, ung dung nói, vừa rồi ngài đã đồng ý thanh toán cho Trương thiếu gia rồi mà. Bây giờ bọn họ còn chưa vui chơi xong, ngài không thể đi đâu. Cho nên ngài ngoan ngoãn ở lại đây đi. Một tên đàn em đưa tay đẩy Hồ Thành trở về. Mấy người có biết tôi là ai không? Dám đối xử với tôi như vậy, có tin tôi kêu người san bằng chỗ này không? Hồ Thành giận dữ hét. Ai ngờ hai tên đàn em nghe xong câu đó liền nhìn nhau cười khẩy. Vậy thì anh tốt nhất nên đi dò la xem, chỗ này của ai? Gã nhà quê nào cũng dám đến đây làm càn. Hồ Thành tức giận, sao ai cũng có thể dẫm lên mặt hắn ta. Chỉ tiếc là, người quen của hắn ta đều không phải dân chơi khu này. Hơn nữa, nhìn quy mô của Dạ Lai Hương là biết ngay là tụ điểm lớn, chắc chắn có đại ca chống lưng, hắn ta còn chưa đủ tầm để làm loạn. Cuối cùng, hắn ta cũng đành ngoan ngoãn trả tiền rượu cho Trương Dịch. Trương Dịch chơi bời đến tận 1 giờ sáng, đám con gái đều say bí tỉ, 5 gã đàn ông thì vẫn còn tỉnh táo. Lý Hàn Đông bọn họ mỗi người đều đã cưa được một cô em, nên lần lượt đưa các cô nàng về phòng. Còn Ngô Lực sau chuyện của Phương Vũ Thiến, cả người suy sụp, lúc này vẫn còn đang tiêu hóa những gì trải qua tối nay. Hắn ta không đi cùng mọi người mà tự bắt xe về nhà. Số còn lại cũng phải 10 mấy người, trong đó chỉ có 3, 4 người còn tỉnh táo, những người khác đều gục hết trên ghế sofa ngủ say như chết. Triệu Thế Hy nhìn đám nhân viên say mềm của mình, bất đắc dĩ thở dài, mấy người kia chỉ lo cho bản thân sung sướng, bỏ lại cả đống người say thế này thì phải làm sao? Không có gì khó xử lý. Trương Dịch thản nhiên nói, không xem chuyện này là vấn đề. Triệu Thế Hy còn đang khó hiểu, Lão Cảnh đã dẫn bảo vệ tới giúp đỡ, dìu từng người một ra ngoài. Triệu Thế Hy theo Trương Dịch ra ngoài, liền nhìn thấy 2 chiếc xe RV dài đỗ ở cửa. Dù sao cổng ký túc xá cũng đóng rồi, đưa hết đến khách sạn đi. Trương Dịch châm một điếu thuốc, thản nhiên nói, ở đó có phòng tập thể 30 người. Mặt Triệu Thế Hy đỏ bừng, kêu lên, không được, như vậy, quá, em không chấp nhận được. Trương Dịch cười ẩn ý, nhìn chằm chằm gương mặt xinh đẹp của cô nàng hỏi, ồ, không được chỗ nào. Anh chỉ là muốn để họ ngủ cùng nhau thôi, như vậy nửa đêm có ai nôn ói gì cũng có người chăm sóc, em nghĩ đi đâu vậy? Tuy rằng hắn sung mãn, nhưng cũng không đến mức giờ này còn muốn chơi trò xe lửa với 10 mấy cô em. Triệu Thế Hy nhìn ánh mắt danh mãnh của Trương Dịch, vội vàng rời đi gương mặt ửng đỏ, nói, không có gì. Trương Dịch nhún vai, nhìn bảo vệ giúp đỡ nhét từng người lên xe, bèn bảo mấy cô gái còn tỉnh táo đi theo xe trông chừng. 2 chiếc xe RV rời đi, chiếc Porsche của hắn cũng được tài xế lái đến. Đi thôi, lên xe. Trương Dịch mở cửa xe ngồi vào ghế lái, sau đó ra hiệu cho Triệu Thế Hy ngồi vào ghế phụ. Triệu Thế Hy nhìn Trương Dịch, nghi ngờ hỏi, anh như vậy, có thể lái xe không? Trương Dịch một tay lái xe, một tay tự nhiên đặt lên đùi cô nàng. Không những lái được, mà tay lái của anh còn rất đỉnh,
lát nữa sẽ cho em mở mang tầm mắt. Hắn cười tà mị, ánh mắt không chút che giấu nhìn cơ thể yêu kiều của Triệu Thế Hy. Tuy đã uống rượu nhưng với thể chất siêu phàm của hắn, chút rượu đó đã sớm tiêu hóa hết, vì vậy hoàn toàn không ảnh hưởng đến việc lái xe. Quan trọng nhất là không ảnh hưởng đến chuyện tiếp theo. Triệu Thế Hy có thể không hiểu, nhưng Trương Dịch trong chuyện này cực kỳ chuyên nghiệp. Uống rượu xong sẽ có ảnh hưởng khá lớn đến một số chuyện, thường sẽ kéo dài thời gian, nhưng độ hưng phấn sẽ giảm xuống. Hắn sẽ không làm loại chuyện khiến bản thân khó chịu này. Triệu Thế Hy đỏ mặt cúi đầu, giờ này rồi, mai chúng ta còn phải tập luyện. Trương Dịch cười lớn, không sao, cứ coi như là giúp em tỉnh rượu, toát mồ hôi là khỏe. Nói rồi hắn nổ máy xe, phóng về phía khách sạn. Sau một đêm hoan lạc, sáng sớm hôm sau tỉnh dậy, Trương Dịch lại tự mình lái xe đến trường. Hắn đã hẹn Lý Hàn Đông và mấy người bạn gặp nhau ở quảng trường trường, nhưng khi nhìn thấy họ, ai nấy đều có vẻ ủ rũ, mệt mỏi. Chào buổi sáng, có vẻ như mấy ông anh hôm qua xõa hết mình nhỉ. Trương Dịch cười nói. Lý Hàn Đông và những người khác thấy Trương Dịch tràn đầy năng lượng thì không khỏi thầm khâm phục. Hắc hắc, bình thường thôi, hôm qua cũng chỉ chiến 4 hiệp thôi mà. Hoàng Gia Hạo vinh vào nói. Lâm Đống và Lý Hàn Đông nhìn hắn với vẻ khinh bỉ, thế sao cậu không chết trên giường luôn đi? Còn bày đặt, hôm qua lúc về chân nọ đá chân kia, thế mà kêu 4 hiệp. Hoàng Gia Hạo hừ lạnh một tiếng, mấy người biết cái gì? Tiểu gia ta vốn sung mãn, khỏe như rồng như hổ đấy có được không? Trương Dịch nghe vậy có chút buồn cười, bước tới vỗ vai Hoàng Gia Hạo. Mọi người đều thân thiết cả, sau này bớt nói mấy lời như vậy đi. Hoàng Gia Hạo lúc này mới sực tỉnh. Trước đây mọi người đều cùng nhau đi tắm ở nhà tắm công cộng, vốn liếng của hắn có rẻ hay không, ai mà không biết chứ. Đúng rồi, Triệu Thế Hy đâu, cậu không dẫn cô ấy theo à? Hoàng Gia Hạo nhìn xung quanh, không thấy bóng dáng Triệu Thế Hy đâu, bèn tò mò hỏi. Dẫn cô ấy làm gì? Hôm nay bắt đầu tham gia lễ kỷ niệm của trường, có cô ấy bên cạnh phiền phức lắm. Trương Dịch thản nhiên đáp. Ba người há hốc mồm, đồng loạt giơ ngón cái. Lý Hàn Đông thở dài, nếu tao mà cua được em gái ngon nghẻ như vậy, chắc chắn ngày nào cũng phải xích em ấy bên cạnh. Cậu đúng là thân ở trong phúc mà không biết hưởng. Lâm Đống cũng thở dài. Mấy người không hiểu đâu, phụ nữ không thể chiều chuộng quá, nếu không sẽ sinh hư đấy. Trương Dịch lắc đầu. Hơn nữa, xung quanh hắn đâu có thiếu những cô gái xinh đẹp đỉnh cao. Lễ kỷ niệm của khoa kinh tế bắt đầu lúc 10 giờ sáng, Hồ Thành đã đặc biệt thông báo trong nhóm cho mọi người, sau đó Trương Dịch và những người khác cũng xác nhận lại với cố vấn viên Vương Mông. Vì vậy, mọi người tập trung gần quảng trường trường. Trương Dịch và đám bạn thấy chán, liền chạy đến chiếc ghế dài bên hồ nước không xa ngồi xuống, chờ những người khác đến. Cũng không phải đến sớm, đã có một số bạn học cũ đến rồi. Lâu không gặp, Lưu Hổ. Cậu béo lên rồi đấy, Từ Kiệt. Một đám bạn học cũ gặp lại nhau, những ai trước đây có quan hệ tốt đều nhiệt tình chào hỏi. Dù sao Trương Dịch và Lý Hàn Đông trước đây là hai lớp trưởng của lớp, có uy tín trong lớp, nên thấy hai người ở đây, mọi người đều tụ tập lại. Sau đó Hồ Thành và Phương Vũ Thiến cũng đến, từ xa nhìn thấy Trương Dịch ở giữa đám đông, sắc mặt Hồ Thành lập tức trở nên u ám, hừ lạnh một tiếng. Nhớ lại chuyện tối qua bị Trương Dịch và đám bạn vặt lông, Hồ Thành tức đến ngứa răng. Phương Vũ Thiến cũng mặt mày khó coi, nói với Hồ Thành, đi thôi, chúng ta tránh xa bọn họ ra. Hồ Thành liếc mắt nhìn sang bên cạnh, Đồng Tiểu Đại hôm nay mặc một chiếc sườn xám màu trắng, trông đoan trang, thanh lịch như bước ra từ trong tranh. Hắn ta sáng mắt lên, chợt nghĩ ra một kế. Thế là hắn ta không để ý đến Phương Vũ Thiến bên cạnh, cười tủm tỉm đi thẳng đến bên cạnh Đồng Tiểu Đại. Tiểu Đại, chúng ta qua chào hỏi Trương Dịch và mọi người nhé. Đồng Tiểu Đại khẽ cau mày, liếc nhìn Trương Dịch bên hồ nước, trong đầu không khỏi nhớ lại cảnh tượng hắn ở câu lạc bộ khiêu vũ hôm qua, trong lòng thở dài một tiếng. Vậy cũng được. Cô gật đầu. Hồ Thành mừng rỡ, sau đó cùng Đồng Tiểu Đại đi về phía Trương Dịch. Hai người đi khá gần, nhìn từ xa còn tưởng là một đôi tình nhân. Trương Dịch, hôm nay hai người đến sớm thế, có phải đến để ủng hộ tôi không đấy? Hồ Thành lên tiếng. Mấy người Trương Dịch đang quay lưng về phía đường lớn nên không nhìn thấy Hồ Thành đang đi tới. Lúc này nghe thấy tiếng động, mọi người quay đầu lại thì thấy Hồ Thành và Đồng Tiểu Đại đang đi sát cạnh nhau, phía sau là Phương Vũ Thiến, Vương Kiệt, Tôn Thông, Trương Mộng Lan và những kẻ bám đuôi khác. Vừa nói, Hồ Thành vừa cố ý vô tình đặt tay lên eo Đồng Tiểu Đại. Đồng Tiểu Đại nhận ra điều đó, nhíu mày khó chịu nhưng có vẻ như đang lo lắng điều gì đó nên chỉ hơi lùi ra xa chứ không để hắn ta chiếm được tiện nghi. Hồ Thành vẻ mặt đắc ý, nói, hôm nay là lễ kỷ niệm của trường, tôi, với tư cách là cựu sinh viên ưu tú, sẽ lên phát biểu. Mong mọi người nể mặt, tối nay cùng nhau đi ăn một bữa. Ha ha ha, đương nhiên là tôi mời. Đông Hoàng Cư, hẹn gặp lại.
Hắn ta đắc ý ôm lấy Đồng Tiểu Đại, ra vẻ người chiến thắng. Hắc hắc, Trương Dịch, phát điên lên, ghen tị đi. Người phụ nữ mà hắn đã không có được, bây giờ sẽ là của tôi. Hồ Thành phấn khích nhìn Trương Dịch, rất mong chờ được nhìn thấy vẻ mặt tức giận, không cam lòng của hắn. Nhưng điều khiến hắn không ngờ tới là, biểu cảm của Trương Dịch lại bình thản đến lạ thường, chỉ liếc nhìn Đồng Tiểu Đại một cái rồi thản nhiên nói, Hồ tổng giờ ghê gớm thật. Lát nữa nhớ kể cho các hậu bối nghe về những chiến tích huy hoàng của cậu, nếu cần, chúng tôi không ngại cung cấp thêm chút tư liệu. Sắc mặt Hồ Thành cứng đờ, lập tức nhớ đến đoạn video trong điện thoại của Trương Dịch. Hắn ta trầm giọng nói, Trương Dịch, tôi đã trả tiền cho anh rồi, hy vọng anh có tinh thần hợp đồng cơ bản nhất. Vậy thì phải xem tâm trạng của tôi, ví dụ như bây giờ tôi thấy cậu rất khó chịu, tốt nhất là nên cút đi cho khuất mắt. Trương Dịch cười lạnh. Gần một nửa số bạn học trong lớp đều có mặt ở đây, nhìn thấy Trương Dịch và Hồ Thành cãi nhau, mọi người đều biết chuyện gì đang xảy ra nên không ai lên tiếng, chỉ ôm tâm trạng xem kịch hay. Ngược lại là mấy tên bám đuôi bên cạnh Hồ Thành nhảy ra. Tôn Thông, Trương Dịch, cậu nói vậy là không đúng. Đều là bạn học cũ, cậu nói chuyện lịch sự một chút. Vương Kiệt, đúng đấy, đừng tưởng làm lớp trưởng thì ngon. Bây giờ mọi người đều đã ra ngoài xã hội rồi, người ta coi trọng năng lực, cậu so được với Hồ tổng à? Trương Mộng Lan cũng hùa theo, Hồ tổng bây giờ là ông chủ lớn có tài sản mấy chục tỷ đấy. Tôi khuyên cậu tốt nhất nên khách sáo một chút. Bọn họ vừa lên tiếng, mấy người Lý Hàn Đông làm sao có thể nhịn được. Sau chuyện hôm qua, bọn họ đã một lòng một dạ với Trương Dịch, lúc này đương nhiên phải ra mặt bảo vệ anh. Lý Hàn Đông, anh ta có giỏi giang đến đâu thì liên quan gì đến chúng tôi. Không phải ai cũng thích quỳ xuống liếm láp như các người. Hoàng Gia Hào, liếm cẩu sẽ không có kết cục tốt đẹp. Ban đầu, Trương Dịch không hề hứng thú với một nhân vật nhỏ bé như Hồ Thành, cũng không muốn dây dưa gì với hắn ta, bởi vì như vậy chẳng khác nào lãng phí thời gian. Chỉ là lúc này, nhìn thấy Hồ Thành kéo Đồng Tiểu Đại đến khiêu khích mình, lại còn bị mấy con ruồi vo ve bên tai, hắn thực sự có chút tức giận. Đủ rồi, khó khăn lắm mới tụ tập một lần, chúng ta đừng cãi nhau ở đây nữa. Hắn ngăn cản cuộc khẩu chiến của bọn họ, lạnh lùng liếc nhìn Hồ Thành một cái. Ánh mắt quá lạnh lùng khiến Hồ Thành không khỏi rùng mình. Anh muốn gì? Trương Dịch bỗng nhiên mỉm cười nhạt, tôi chẳng muốn làm gì cả, chỉ muốn nhắc nhở cậu một câu, không có đủ thực lực thì đừng nên ngông cuồng quá, nếu không, quả báo sẽ đến rất nhanh đấy. Đối mặt với lời nhắc nhở của Trương Dịch, Hồ Thành khinh thường. Trương Dịch, cậu bây giờ là cái thá gì mà dạy đời tôi? Cậu chỉ là một thằng nhân viên quèn, còn tôi là ông chủ của nhà máy Gia Giang Nam. Đợi đến khi nào cậu thành công như tôi rồi hãy nói chuyện lớn. Trương Dịch nhướng mày, mỉm cười, ai biết được, thế giới này đôi khi rất kỳ diệu. Hai bên vừa gặp mặt đã như nước với lửa, lời qua tiếng lại. Thế nhưng Trương Dịch hoàn toàn không có hứng thú lãng phí thời gian với loại người này, sau khi nói xong câu đó liền bỏ đi. Nguyệt Thần, có đó không? Hắn gọi siêu trí tuệ nhân tạo của mình trong đầu. Chủ nhân, em vẫn luôn ở đây. Giọng nói của Nguyệt Thần vang lên trong đầu Trương Dịch. Giúp anh điều tra tất cả thông tin của Hồ Thành, tài sản cá nhân và nhà máy của hắn ta, anh muốn nắm rõ thông tin chi tiết. Sau đó, hủy hắn ta đi. Trương Dịch thản nhiên nói. Nguyệt Thần hiện tại đã nắm giữ toàn bộ mạng lưới của tập đoàn Thịnh Thế, hơn nữa có quyền quyết định cao nhất do Trương Dịch ủy quyền. Vì vậy, cô có thể trực tiếp hạ lệnh dưới danh nghĩa của Trương Dịch. Với quy mô của tập đoàn Thịnh Thế, việc hủy diệt một nhà máy ra vô danh tiểu tốt như Hồ Thành chẳng khác nào dùng dao mổ trâu giết gà, quá dễ dàng. Chỉ là, ai bảo Trương Dịch thích thế? Mọi người đã đến đông đủ, cố vấn viên Vương Mông cũng vội vàng đến, dẫn theo một đám sinh viên tiếp đón. Mọi người đến đông đủ rồi nhỉ? Nhiệt liệt chào mừng. Mời mọi người đến trung tâm hoạt động của học viện. Nghỉ ngơi một lát, lễ kỷ niệm thành lập trường của chúng ta sẽ bắt đầu lúc 10 giờ sáng. Hồ Thành chỉnh lại cà vạt của mình, bộ vest bảnh bao nổi bật giữa đám đông, nhưng hắn ta lại cảm thấy mình rất ngầu. Đi thôi, Tiểu Đại, lát nữa em ngồi cạnh anh. Hồ Thành vừa nói vừa đưa tay ôm eo Đồng Tiểu Đại. Đồng Tiểu Đại cau mày, Hồ Thành, phiền anh tự trọng một chút. Hồ Thành thấy vậy, ánh mắt lóe lên tia lạnh lẽo, thở dài nói, Tiểu Đại, sao em lại lạnh nhạt với anh như vậy? Yên tâm, anh đã hứa với em sẽ đầu tư 10 triệu cho công ty của em. Nhưng thái độ của em khiến anh rất đau lòng. Đồng Tiểu Đại có chút do dự. Cô thật sự rất ghét loại đàn ông như Hồ Thành, nhưng hiện tại công ty của cô đang gặp khủng hoảng nghiêm trọng, đã mấy tháng nay không trả nổi lương cho nhân viên. Nếu không có được khoản đầu tư này của Hồ Thành, tâm huyết bao nhiêu năm của cô sẽ đổ sông đổ bể, gia đình cũng sẽ bị liên lụy vì sự thất bại trong kinh doanh của cô. Thấy vậy, Hồ Thành tiếp tục dụ dỗ, thật ra, chỉ cần em đồng ý ở bên anh. Đồ của anh chính là của em, đến lúc đó tiền bạc muốn dùng thế nào chẳng được.
Đừng nhìn anh trước đây có chút phóng túng, nhưng bây giờ anh đã là người thành đạt rồi, mạnh hơn hẳn tên Trương Dịch kia. Đồng Tiểu Đại cắn chặt môi, trong lòng vô cùng rối bời. Nếu là 5-6 năm trước, khi còn đang học đại học, có lẽ cô đã cho tên này một cái tát vào mặt rồi. Nhưng bây giờ cô đã thành lập công ty riêng và nhận ra những khó khăn của xã hội, cô không thể tùy tiện như vậy được nữa. Thấy Đồng Tiểu Đại im lặng không nói, Hồ Thành có chút khó chịu. Đã sắp sửa nồi không có gì để nấu rồi còn giả vờ thanh cao. Nếu không phải vì cô xinh đẹp, lại có thể giúp tôi đánh bại Trương Dịch, tôi thèm vào mà theo đuổi cô. Lúc này, Vương Mông từ xa đi tới, cười nói với Hồ Thành, cậu mau lại đây chuẩn bị, lát nữa đến lượt cậu lên phát biểu đấy. Hồ Thành thấy Vương Mông đến, liền tạm thời buông tha cho Đồng Tiểu Đại, cười cười đi tới. Được, tôi đến ngay đây. Đồng Tiểu Đại nhìn Hồ Thành rời đi, trong lòng vô cùng rối bời, chiếc túi xách Hermes trong tay bị siết chặt đến biến dạng. Chẳng lẽ mình thật sự phải thỏa hiệp với hắn sao? Nghĩ đến những lời đồn đại về Hồ Thành trước đây, trong lòng Đồng Tiểu Đại tràn đầy kháng cự. Thế nhưng, hiện tại cô thật sự không còn đường lui nữa rồi. Ngày ấy vừa tốt nghiệp đại học, cô đã tự cao tự đại muốn thành lập công ty riêng. Cha mẹ cô phải dốc hết vốn liếng cho cô 5 triệu, cộng thêm khoản vay ngân hàng mới thành lập được. Mấy năm đầu công ty quả thật kiếm được tiền, tình hình kinh doanh rất khả quan. Sau đó, để công ty lớn mạnh hơn nữa, thậm chí sau này có thể lên sàn, cô đã lựa chọn đánh cược tất cả để mở rộng quy mô doanh nghiệp. Kết quả là 2 năm trước, do môi trường thị trường đột ngột trở nên ảm đạm, công việc kinh doanh của công ty cũng xuống dốc không phanh. Đến nay, cô không những mấy tháng liền không trả nổi lương cho nhân viên, mà còn nợ ngân hàng 300 vạn tiền vay. Ngay lúc cô tuyệt vọng nhất, không ngờ Hồ Thành, người bạn học cũ lại chủ động tìm đến, nói muốn đầu tư cho cô. Ban đầu, Đồng Tiểu Đại cảm động vô cùng, cứ ngỡ mình gặp được vị cứu tinh. Ai ngờ đâu, Hồ Thành này căn bản là chẳng có ý tốt gì. Hắn ta nhiều lần rủ dê cô đi ăn uống, sau đó tìm cơ hội sàm sỡ, thậm chí còn ám chỉ chuyện vào khách sạn. Đồng Tiểu Đại cẩn thận nên không mắc bẫy, nhưng không chịu nổi tình hình tài chính của công ty ngày càng căng thẳng. Nếu không có thêm nguồn vốn mới, công ty của cô chỉ có thể tuyên bố phá sản, hơn nữa cô cũng phải gánh trên vai một khoản nợ khổng lồ. Lúc này, mấy cô bạn học đi tới, tươi cười bắt chuyện với Đồng Tiểu Đại. Tiểu Đại, cậu ngày càng xinh đẹp ra đấy, đúng là gái đẹp có số hưởng mà. Ngay cả Hồ Thành cũng vây quanh cậu đấy, Trương Mộng Lam nói với vẻ mặt ghen tị. Phương Vũ Thiến cũng lên tiếng mỉa mai, hai, không ngờ tới nha. Đường đường là hoa khôi năm nào, giờ cũng trở nên thực dụng thế này. Biết sao được, xã hội này vốn dĩ là vậy mà. Được rồi, phụ nữ chúng ta, vốn dĩ nên tìm một người đàn ông giàu có mà nương tựa. Mấy người phụ nữ cười nói vui vẻ, nhưng trong lời nói lại đầy ẩn ý châm chọc. Rõ ràng là, không ít người nhắm đến khối tài sản của Hồ Thành, muốn nảy sinh chút quan hệ với hắn ta. Chỉ là nhìn thấy Hồ Thành vây quanh Đồng Tiểu Đại nên trong lòng khó chịu, cố ý đến mỉa mai vài câu cho hả giận. Sắc mặt Đồng Tiểu Đại có chút khó coi, vốn dĩ cô không phải là người dễ dàng để người khác mỉa mai. Chỉ là những lời này lại vô tình chọc trúng tâm tư của cô, khiến cô không biết nên mở lời thế nào. Trong lúc lòng đầy ấm ức, cô nhìn thấy Trương Dịch đang cười nói vui vẻ với các bạn học ở đằng xa. Mấy năm không gặp, Trương Dịch dường như còn đẹp trai hơn xưa. Cách ăn mặc cũng rất chỉn chu, có vẻ như cũng đang sống khá ổn. Chỉ tiếc, hắn chỉ là một nhân viên văn phòng bình thường. Trong lòng Đồng Tiểu Đại vô cùng tiếc nuối. Nếu Trương Dịch mà là Hồ Thành, liệu cô có bằng lòng đánh đổi bằng thân xác để lấy tiền đầu tư hay không? Chắc chắn là cô sẽ chẳng cần phải suy nghĩ mà từ chối ngay lập tức. Đáng tiếc, dù Trương Dịch có cố gắng thế nào, thì hắn vẫn là chàng trai nông thôn ấy. Cho dù đẹp trai người người, cho dù có năng lực đến đâu, nhưng lại không có nền tảng ra thế. Bởi vậy nên hiện tại, có lẽ hắn chỉ là một nhân viên quèn đang sống tạm ổn ở thành phố này mà thôi. Hoàn toàn không thể so sánh với một ông chủ như Hồ Thành. Đồng Tiểu Đại do dự một lúc, rồi bước về phía hội trường. Lễ kỷ niệm thành lập trường sắp bắt đầu. Ngoài các cựu sinh viên trở về trường, còn có rất nhiều sinh viên cũng đến hội trường để tăng thêm phần náo nhiệt. Hội trường rất rộng, có thể chứa được cả ngàn người, nên nhìn không đến nỗi quá chật chội. Những cựu sinh viên như Trương Dịch, tất nhiên được ưu tiên sắp xếp chỗ ngồi ở phía trước. Hồ Thành cùng một số cựu sinh viên lớn tuổi được sắp xếp ngồi ở hàng ghế đầu tiên. Dù sao cũng là bỏ ra 2 triệu để mua một chỗ ngồi, dĩ nhiên là để cho hắn ta có cơ hội thể hiện trước mặt đàn em chứ. Đồng Tiểu Đại tùy tiện tìm một chỗ ngồi xuống, tâm trạng không được tốt cho lắm. Lần này về trường tham dự lễ kỷ niệm, cô cũng chẳng có tâm trạng nào mà thưởng thức cảnh đẹp của ngôi trường xưa. Hồ Thành ngồi ngay ngắn trên ghế, tự đắc chỉnh lại bộ vest của mình, sau đó chào hỏi mấy người bạn học ngồi bên cạnh. Hắn ta quay đầu lại, tìm thấy Đồng Tiểu Đại đang ở cách đó không xa, hớn hở gọi, "Tiểu Đại,
lát nữa xem anh diễn thuyết nhé. Đồng Tiểu Đại mỉm cười nhạt, giữa hai đầu lông mày thoáng hiện lên vẻ phiền muộn. Hồ Thành nhìn thấy hết mọi biểu hiện của cô, khóe miệng hiện lên nụ cười lạnh đắc ý. Đồng Tiểu Đại, ngoan ngoãn làm người phụ nữ của tôi đi. Đừng giãy giụa nữa, bây giờ ngoài tôi ra, chẳng ai cứu được cô đâu. Lúc này hắn ta cảm thấy mình như một vị thần, vênh váo xoay người, tiếp tục tán gẫu với các bạn học trong trường, ra dáng một người thành đạt. Lúc này, Trương Dịch và Lý Hàn Đông mấy người đang rảnh rỗi sinh nông nổi nên cũng đi loanh quanh. Qua ngó thử xem, đến cũng đến rồi. Trương Dịch nói. Lý Hàn Đông và mấy người nhìn nhau, trong lòng thực sự không mấy hứng thú với loại lễ kỷ niệm này. Bọn họ đâu phải sinh viên năm nhất nữa, đều hiểu rõ loại hoạt động này vô cùng nhàm chán. Thường chỉ có 1-2 tiết mục biểu diễn khai mạc, sau đó là bài diễn văn dài lê thê của một đám lãnh đạo trường và cựu sinh viên. Vì vậy, ở đây mới gọi nhiều sinh viên năm nhất đến thế để lấp đầy chỗ trống, những lão ma năm 2 trở lên chẳng ai muốn đến cả. Nhưng Trương Dịch đã lên tiếng, họ tự nhiên cũng phải nể mặt. Đi xem thử xem, dù sao cũng lâu rồi chưa tham gia lễ kỷ niệm của trường, biết đâu lại có gì đó khác biệt nhỉ. Thế là 4 người họ cùng nhau bước vào hội trường. Ánh mắt Trương Dịch đảo khắp một lượt ở những hàng ghế đầu trong hội trường, sau đó chính xác rơi vào người Đồng Tiểu Đại. Không phải hắn cố ý tìm kiếm, mà bởi vì Đồng Tiểu Đại mặc một chiếc sườn xám màu trắng muốt, mái tóc đen nhánh mềm mại như thác nước thực sự quá nổi bật. Thậm chí cô ngồi đó, xung quanh chẳng ai dám ngồi cạnh. Có một kiểu phụ nữ, khí chất của họ có thể khiến đàn ông tự ti từ tận đáy lòng. Đồng Tiểu Đại là kiểu phụ nữ như vậy, nếu không thì năm xưa cô đã chẳng được bình chọn là một trong những hoa khôi của trường Đại học Bách khoa Thiên Hải. Trương Dịch mỉm cười, sải bước về phía Đồng Tiểu Đại. Lúc này Đồng Tiểu Đại mang vẻ mặt u sầu, cộng thêm dung mạo tuyệt mỹ và khí chất của một mỹ nhân cổ điển, trông cô giống hệt Lâm Đại Ngọc trong phim truyền hình. Trương Dịch bước tới, vô cùng tự nhiên ngồi phịch xuống bên cạnh cô. Đồng Tiểu Đại quay đầu lại, nhìn thấy người đến là Trương Dịch, ánh mắt thoáng hiện lên vẻ vui mừng. Nhưng rất nhanh sau đó lại trở nên bình thản. Cô nhớ lại hình ảnh Trương Dịch ở câu lạc bộ khiêu vũ hôm qua, lại nghĩ đến khó khăn mình đang gặp phải, trong lòng nguội lạnh. Bạn cũ gặp lại, sao anh thấy em cứ ủ rũ thế? Không phải có ý kiến gì với anh đấy chứ? Trương Dịch mỉm cười, chủ động lên tiếng hỏi. Đồng Tiểu Đại nhìn nghiêng khuôn mặt đẹp trai của Trương Dịch, mặc dù hắn đang đội mũ và đeo kính râm, nhưng vẫn toát lên khí chất quyến rũ. Không liên quan đến anh, là do em có chuyện thôi. Đồng Tiểu Đại cười khổ, lắc đầu. Trương Dịch cười nói, đã buồn như vậy, sao còn đến nơi nhàm chán này làm gì? Trên bục giảng, người dẫn chương trình đã đưa mic cho vị viện trưởng của trường, một giáo sư già gần 60 tuổi. Sau đó ông ta bắt đầu bài phát biểu dài dòng và nhạt nhẽo. Đồng Tiểu Đại cúi đầu, khẽ thở dài, đối với em mà nói, ở đâu cũng như nhau cả, tâm trạng chẳng khác biệt là mấy. Đó là vì không có người phù hợp đi cùng em đấy. Trương Dịch cười nói, nắm lấy bàn tay mềm mại trắng nõn của Đồng Tiểu Đại, đi thôi, đi dạo hồ với anh. Đồng Tiểu Đại hơi bất ngờ trước hành động táo bạo bất chợt của Trương Dịch, nhưng dù sao năm xưa hai người cũng từng có thời gian mặn nồng, nên cô cũng không quá ngạc nhiên. Nhìn Hồ Thành đang ngồi ở hàng đầu, cô nàng có chút do dự, đi thôi, Trương Dịch cười nói. Nhìn nụ cười quen thuộc và quyến rũ của Trương Dịch, mây mù trong lòng Đồng Tiểu Đại lúc này đã tan đi ít nhiều.